Thẩm Kỳ Lân Vương chinh chiến trận mạc nhiều năm, chúng sinh lầm than khôn xiết, duy chỉ có chiến tranh chấm dứt chiến tranh mới được hưởng thái bình mãi mãi. Huynh đệ, cạn chén này, theo ta chu diệt địch khấu, giành lấy huyết thanh nguyên chất. Quốc chủ Nam Vực, quốc chủ Nam Vực, người độc chiếm nguyên tương miễn dịch virus, diệt Bắc Cảnh Tây Giang hai nước, mượn cớ này mưu toán khống chế Trung Châu ta, thật là si tâm vọng tưởng. Hôm nay ta nhất định đoạt lại nguyên tương, rồi diệt quốc ngươi. Tiêu Vô Dạ, chiến thần đệ nhất Nam Vực. Ta là Tiêu Vô Dạ, chiến thần đệ nhất Nam Vực, bách chiến bách thắng, chưa từng bại trận. Dám tiến lên nữa, ta nhất định nghiền xương thành tro. Còn tưởng lần này gặp được đối thủ. The film was translated and narrated by M Media. Nam Vực nguyện đầu hàng Kỳ Lân Vương vô điều kiện. Từ nay về sau, chỉ nghe theo mệnh lệnh của Kỳ Lân Vương. Huyết thanh nguyên chất, kính xin Kỳ Lân Vương nhận cho. Chinh chiến 5 năm, cuối cùng cũng có được huyết thanh nguyên chất. Cũng nên là lúc ta cởi giáp về quê, trở về cố hương. Cung nghênh Kỳ Lân Vương hồi quy. Không cần đa lễ, đều đứng dậy đi. Giờ đây chiến sự đã lắng xuống, ta cũng không còn là Kỳ Lân Vương nữa, chỉ muốn sống một cuộc sống bình thường. Kỳ Lân Vương quá khiêm tốn rồi. Ngài bình định chiến loạn Tây Phương, Lạc Thiên chiến thần, bảo vệ Trung Châu an bình, tường thụy Kỳ Lân giáng thế cứu nạn. Ngoài ngài ra không ai xứng đáng hơn. Ngươi đừng nói nữa, ngươi nịnh nọt quá xến rồi. Quốc chủ vốn định tự mình đến nghênh đón Kỳ Lân Vương, nhưng biết ngài không thích phô trương nên mới thôi. Quốc chủ thật có lòng, ngài đánh lui Nam Vực, bảo vệ Trung Châu ta bình an vô sự. Quốc chủ nói chỗ ở của ngài không thể tầm thường. Đây là thẻ phòng của Trác Thế Thiên Hạ. Quốc chủ nói ngoài ngài ra không còn ai có tư cách ở đây. Trác Thế Thiên Hạ đã nói đừng quá phô trương mà. Quốc chủ cũng thật là thôi vậy. Đã là tấm lòng của quốc chủ, vậy ta nhận. Đúng rồi, chế tạo thuốc tiêm PV thế nào rồi? Nhờ Kỳ Lân Vương giành được huyết thanh nguyên chất, thuốc tiêm PV mới được sản xuất hàng loạt. Chỉ cần tiêm hàng tháng là có thể miễn nhiễm virus Ebola. Thế còn thuốc tiêm kháng Ebola miễn dịch trọn đời thì sao? Bẩm Kỳ Lân Vương, đang gấp rút nghiên cứu, nhưng do công nghệ phức tạp, mỗi tháng chỉ có 3 mũi có thể phân phối. Cụ thể phân phối như thế nào còn cần Kỳ Lân Vương ngài tự mình quyết định. Còn vài việc nữa, quốc chủ đặc biệt dặn dò tôi đến thỉnh thị Kỳ Lân Vương. Thôi đừng nói nữa, ta không còn là Kỳ Lân Vương nữa rồi. Về nói với quốc chủ, giờ ta chỉ muốn sống cuộc sống của một người bình thường, không có chuyện gì to tát thì đừng đến làm phiền ta nữa. Vâng, thuộc hạ xin cáo lui. Đi đi. Cái cảnh ngày ngày đánh trận này ta coi như là chịu đủ rồi. Lần này có thể về nhà nằm thẳng cẳng, sống cuộc sống an nhàn sung sướng rồi. An nhàn sung sướng thật sự rất hợp với loại phế vật như ngươi. Sở Vân Lam, Bạch Ngân chiến tướng, Thiên Kim Sở gia. Sở Vân Lam,
Sao cô lại lên được đây? Loại người như ngươi cũng có thể lên đây. Dọn dẹp xe ngựa cho Kỳ Lân Vương. Sở San, thị vệ thân cận của Sở Vân Lam. Tại sao tiểu thư nhà ta lại không thể lên đây? Biết hôm nay ta về, đặc biệt đến đón vị hôn phu của ngươi. Về sao? Đúng rồi, tiện thể đến đón ngươi đi làm một việc. Việc gì? Hủy hôn. Tại sao? Ta là thiên kim Sở gia, một trong tứ đại gia tộc, vậy mà lại cùng loại phế vật như ngươi đính ước hôn sự. Thật sự là một sự sỉ nhục đối với Sở Vân Lam ta. Thẩm Kỳ Lân ta trong mắt ngươi lại vô dụng đến vậy sao? Chẳng lẽ không? Chẳng lẽ ngươi nghĩ ngươi xứng với tiểu thư nhà ta, ta xứng với nàng ta, xứng với nàng còn dư sức là đằng khác. Sở gia ta là đứng đầu tứ đại gia tộc, đời đời phó tá quốc chủ. Tiểu thư nhà ta đều là do quốc chủ đặc cách sắc phong. Bạch Ngân chiến tướng tương lai sẽ là tộc trưởng Sở gia, phong hoa tuyệt đại, địa vị tôn quý. Còn ngươi, một tên lính quèn, đom đóm sao dám sánh với Minh Nguyệt. Ta khuyên ngươi nên sớm dẹp bỏ cái ý nghĩ này đi. Đường đường là đại tiểu thư Sở gia, Bạch Ngân chiến tướng do quốc chủ sắc phong, vì một tiểu nhân như ta mà đặc biệt đến hủy hôn, ta thật sự cảm thấy rất vinh hạnh. Ngươi cũng xứng sao? Chỉ là một con sâu mọt hèn mọn như ngươi, ngay cả tư cách xách giày cho tiểu thư nhà ta cũng không có. Nói thật cho ngươi biết, Kỳ Lân Vương thắng trận trở về, tiểu thư nhà ta phụng mạnh đến nghênh đón, thật là vinh hạnh biết bao. Nhân vật tầm cỡ như này, e là cái tên vô dụng như ngươi cả đời cũng không thể chạm tới. Mệnh lệnh của ai? Sao ta chưa từng nghe nói hôm nay đến nghênh đón còn có cả Sở gia. Tin tức mật cấp cao nhất như này, đâu phải loại phế vật như ngươi có tư cách biết được. Mau cầm rẻ lau của ngươi đi lau sàn đi. Được, vậy hai vị cứ ở đây đợi Kỳ Lân Vương đi. Phế vật như tôi xin được đi trước một bước. Khoan đã, trả lại cho ngươi. Làm việc thật sự tuyệt tình như vậy sao? 5 năm trước, ngươi chẳng phải cũng bội tín phản nghĩa, nuốt lời, khiến ta bị người đời cười chê sao? Lúc đó là quân tình khẩn cấp, hơn nữa ta đã nhờ người nhắn lại cho ngươi. Ngươi không cần lấy cái này làm cớ. Một tiểu nhân vô dụng như ngươi, đến muộn vài phút thì đã sao? Sai chính là sai, không cần phải cãi. Ngươi hẳn vẫn chưa biết phải không? Chúng ta nhà Sở đã quyết định yến tiệc khoản đãi Đông Phương Chiến Thần thuộc hạ của Kỳ Lân Vương, Hạng Hoài Vũ. Chỉ cần Chiến Thần gật đầu, tiểu thư nhà ta sẽ lập tức được thăng cấp lên Hoàng Kim Chiến Tướng. Còn ngươi Thẩm Kỳ Lân vĩnh viễn chỉ là cặn bã dưới đất, chỉ xứng quỳ gối ti tiện ngước nhìn tiểu thư nhà ta. Không sai, chẳng bao lâu nữa ta sẽ tiếp nhận chức vị tộc trưởng Sở gia. Chỉ cần ta có thể gia nhập vương bài chiến đội mạnh nhất Đông Phương vệ, Kỳ Lân Vương sẽ đích thân tiêm cho ta chủng ngừa kháng Ebola miễn dịch suốt đời. Đến lúc đó, nói không chừng ta còn có thể cho người Sở gia xin được cơ hội, họ cũng đều có thể có được khả năng miễn dịch suốt đời. Khoảng cách giữa ngươi và ta sẽ chỉ ngày càng lớn, cho dù ngươi có bất cam tâm đến đâu cũng vô ích. Cho nên từ nay về sau, ngươi và ta coi như người dưng ngược lối, đừng đến dây dưa với ta nữa. Đây là danh thiếp của Vạn Quang Hải, quản lý khách sạn Vạn Hào. Nhớ gọi điện cho ông ta khi về. Tiểu thư nhà ta sắp xếp cho ngươi một công việc bảo vệ, coi như bồi thường cho việc từ hôn. Người đó nên mừng đi, vì nhận được sự bố thí này của tiểu thư nhà ta. Chỉ là một Bạch Ngân chiến tướng tầm thường, sao hiểu được chí hướng của Côn Bằng? Lạc Thiên Chiến Thần. Sở gia Sở Vân Lam bái kiến Lạc Thiên Chiến Thần. Tiểu Sở, sao cô lại tới đây? Đây không phải là nơi cô nên đến. Tôi nghe nói Kỳ Lân Vương hôm nay hồi kinh. Vân Lam ngưỡng mộ Kỳ Lân Vương đã lâu, đặc biệt đến nghênh đón, lại là lão già nhà họ Sở đó. Tiết lộ chứ gì? Cô đến muộn rồi. Kỳ Lân Vương đã rời đi. Tôi hiện tại đang kiểm tra toàn diện tinh lân hạng của Kỳ Lân Vương. Cô vẫn nên mau chóng quay về đi. Không sao đâu, Kỳ Lân Vương đã trở về rồi. Sớm muộn gì các người cũng sẽ gặp nhau. Đúng rồi, cô chẳng phải còn hôn ước sao? Ngày mai ở yến tiệc nhà họ Sở, còn sợ không gặp được Kỳ Lân Vương hay sao? Tôi đã tự hôn rồi. Cái này, Lạc bá bá, Vân Lam chỉ muốn tận trung báo quốc, tạm thời chưa có ý định thành hôn. Cô chắc chứ? Hiện tế khó tìm, cô bây giờ quyết định vội vàng, lỡ sau này hối hận thì sao?
Tôi đã quyết định rồi. Mong Lạc bá bá đừng khuyên nữa. Tiểu Sở, ta là người nhìn cô lớn lên. Ta không muốn để cô bỏ lỡ một mối lương duyên tốt như vậy. Nghe ta khuyên một câu. Đợi đến ngày mai, sau khi yến tiệc kết thúc rồi hãy quyết định. Nếu không, cô hối hận cũng không kịp nữa. Vân Lam tuyệt đối không hối hận. Lâm lão gia, đừng tưởng tôi không biết. Vạn Quang Hải, đại thiếu gia nhà họ Vạn, Lâm gia các ông trong thời gian chiến tranh đã bị tổn thất nặng nề. Ba Lâm, Lâm Thư, bây giờ chiến hậu tái thiết, muốn đầu tư sản xuất PV châm tễ, đang rất gần một lượng lớn tiền vốn. Tôi không tin ông dám từ chối tôi. Nếu không phải thấy con gái nhà ông còn có chút nhan sắc. Cho không tôi chơi tôi cũng không thèm. Làm ra vẻ thanh cao cái gì? Hôm nay ta nói rõ luôn. Hôn sự này nếu ngươi không đồng ý, ta sẽ chơi nàng ta đến hư người, rồi đưa vào lầu xanh. Lâm Kiều, hai con đường, ngươi chọn một đi. Vạn đại thiếu gia, không phải tôi cố ý không đồng ý, mà là tiểu nữ Lâm Thư đã đính hôn với Thẩm gia rồi, chỉ chờ Kỳ Lân đến cầu hôn thôi. Kỳ Lân? Thẩm Kỳ Lân tên phế vật ăn bám đó cũng dám so với ta sao? Lâm lão gia, đừng ép tôi phải động thủ. Đây là hiệp định sản xuất thuốc tiêm PV. Muốn ký thì lấy con gái ngươi ra đổi. Nếu không, đừng trách ta không nể tình. Ký hợp đồng này không chỉ kiếm được nhiều tiền, mà thuốc tiêm PV hàng tháng của cả nhà cũng không cần lo nữa. Nếu không phải nghe nói Vạn đại thiếu gia tính tình cổ quái, lại còn là một tên công tử bột, thì gả qua đó cũng tốt đấy chứ. Đừng có mơ tưởng nữa, tôi thà ngủm cũng không gả cho ngươi. Ngươi... Cái này cũng được đấy chứ. Lão Lâm đầu, được lắm. Sinh được một cặp chị em như hoa như ngọc. Xem ra hôm nay ta phải ôm hết cả hai rồi. Vô lại, tôi và muội muội sẽ không ai gả cho ngươi đâu. Ta khinh ngươi. Ta nể mặt ngươi quá rồi đấy. Lão Lâm đầu, tránh ra cho ta. Vạn Quang Hải ta muốn nữ nhân nào thì chưa có ai mà ta không có được. Không ngờ công tử bột ra vẻ đạo mạo lại như vậy. Ngươi là ai? Kỳ Lân. Lâm bá bá, hôm nay tôi đến để cầu hôn Thư Nhi. Hơi đường đột, mong ngài đừng trách. Không đường đột, đến đúng lúc lắm. Ngươi chính là Thẩm Kỳ Lân. Ngươi biết ta là ai mà dám tranh nữ nhân với ta? Ngươi có mấy cái mạng hả? Mạng sao? Người ta dĩ nhiên chỉ có một. Còn ngươi nói tranh nữ nhân. Xin lỗi nhé, Lâm Thư chỉ có thể gả cho ta. Chỉ bằng tên phế vật như ngươi mà cũng muốn cưới đại tiểu thư Lâm gia. Ta cũng không ngại nói cho các ngươi biết, Thẩm Kỳ Lân này chinh chiến 5 năm không lập được chút công nào, không phải sao? Giờ xám xịt trở về, còn phải để tình nhân tìm việc cho nữa chứ. Các ngươi nói có buồn cười không? Thẩm Kỳ Lân, nếu ta là ngươi, sống đến mức này, ta xấu hổ ngủ mất. Còn dám chạy đến đây làm trò cười cho thiên hạ. Ngươi để tình nhân tìm việc cho ngươi. Không phải hôm nay ngươi đến cầu hôn sao? Sao lại dây dưa với nữ nhân khác? Ngươi sống như vậy mà còn mặt mũi đến tìm tỷ tỷ ta. Hơn nữa nữ nhân đó lại là thị vệ thân cận của đại tiểu thư Sở gia, Sở San. Hắn nói thật sao? Ngươi cũng tin lời? Loại người này sao? Vạn đại thiếu, ngươi nói hắn và Sở San có gian tình, có bằng chứng không? Sở San đích thân gọi điện cho tôi,
bảo tôi tìm cho tên phế vật vô dụng này một công việc, một tên bảo vệ hôi hám. Tôi cho các ngươi xem, lịch sử cuộc gọi vẫn còn đây này. Cái này không làm giả được chứ? Thật sao? Vậy thì tốt quá rồi. Tôi vừa mới về, đang lo không có việc làm đây. Thật là bánh từ trên trời rơi xuống. Mà ngươi phải đợi đã. Đợi ta cầu hôn xong, ta sẽ quay lại trình diện với ngươi. Đúng rồi, lương của ngươi là bao nhiêu vậy? Thấp quá thì không mời nổi ta đâu. Còn cầu hôn nữa? Cầu hôn cái con khỉ. Ngươi chọc giận lão tử, còn muốn làm bảo vệ dưới trướng lão tử. Còn lương tháng, ta nói cho ngươi biết, ngươi một đồng cũng đừng hòng có. Vậy thì không được. Ta không thể làm không công được. Ta còn phải cưới vợ, nuôi vợ nữa. Ngươi còn nuôi vợ. Ngươi nuôi vợ ngươi cái con khỉ ấy. Ta nói cho ngươi biết tiểu tử, biết điều thì cút ngay cho ta. Chọc giận ta rồi thì đừng hòng có ngày tốt lành. Nhưng mà ta vẫn chưa rước được vợ về. Ta vẫn chưa thể đi được. Tiểu tử, ta không quan tâm ngươi là thật ngốc hay là giả vờ ngốc. Ngươi chọc giận ta cũng như đắc tội với Sở gia. 3 ngày nữa, Sở Vân Lam Sở đại tiểu thư sẽ tổ chức yến tiệc long trọng tại khách sạn của ta. Ngươi biết trong yến tiệc mời những ai không? Đông Phương Chiến Thần, Hạng Hoài Vũ. Hạng Hoài Vũ đã nói với ta, họ Thẩm, ngươi dám giễu cợt cả Đông Phương Chiến Thần, ngươi chán sống rồi sao? Vạn đại thiếu, Kỳ Lân hắn không có ý đó, mong ngài rộng lượng, đừng chấp nhặt với hắn. Nếu Lâm Thư muội muội đã nói giúp, ta sẽ không chấp nhặt với tên phế vật này nữa. Lâm Thư muội muội, Lâm gia các ngươi không phải đang cần vốn sao? Chỉ cần ngươi bằng lòng gả cho ta. Tấm thiệp mời này là của ngươi. Đây chính là thiệp mời yến tiệc của Sở gia. Sở gia là thân tín của quốc chủ, nắm giữ quyền sản xuất thuốc kháng PV. Lâm gia các ngươi muốn nhúng tay vào việc buôn bán thuốc kháng PV, nhất định phải được Sở gia gật đầu mới được. Ngươi không nhắc ta cũng quên mất. Lâm bá bá, ta mang đến cái này làm sính lễ cho Thư Nhi. Thuốc kháng PV sao? Tháng này chúng ta vừa mới tiêm. Đây không phải là thuốc kháng PV, đây là kháng thể Ebola miễn dịch trọn đời. Ngươi tới đây diễn hài kịch sao? Kháng thể Ebola miễn dịch trọn đời có thể để cho ngươi đổ rác rưởi hôi thối tùy tiện tìm một thùng rác là có thể lôi ra được sao? Ngươi tự mình không có kiến thức thì đừng ở đây mắt cậu xem thường người khác. Đưa đây. Chỉ giỏi ba hoa trích trời đồ vô dụng. Xem ta đập cho nát bét đây. Ngươi nghĩ cho kỹ, đây chính là thuốc tiêm kháng Ebola, là chí bảo có tiền cũng không mua được. Ngươi đập rồi, hậu quả ngươi gánh nổi sao? Thuốc tiêm kháng Ebola quý giá bao nhiêu, khan hiếm bao nhiêu, ai cũng rõ. Vấn đề là ngươi không thể nào có được. Đúng vậy, nghe nói thuốc tiêm kháng Ebola chỉ có Kỳ Lân Vương có quyền phân phối. Ngươi tên là Thẩm Kỳ Lân, chẳng lẽ ngươi là đồ giả mạo, muốn tranh giành nữ nhân với lão tử? Không có cửa đâu, ta. Ngươi có biết mình đã làm gì không? Kỳ Lân, thôi đi. Bá phụ biết ngươi dùng đồ giả để cầu hôn, làm ra vẻ ta đây là vì muốn giúp chúng ta giải vây. Bá phụ không trách ngươi. Lâm bá phụ, thuốc tiêm này là thật. Thôi thôi, đừng cố tỏ ra giàu có nữa. Thuốc tiêm kháng Ebola có thể bị loại phế vật như ngươi nhặt được sao? Lão Lâm, đừng do dự nữa. Chỉ cần ngươi gả con gái cho ta, thiệp mời này sẽ là của ngươi. Không phải chứ? Việc này còn gì phải do dự? Chẳng lẽ ngươi thật sự cho rằng tên thất nghiệp này có thể tìm được thuốc tiêm kháng Ebola cho ngươi? Vạn đại thiếu gia, ý tốt của ngài tôi xin nhận, nhưng con người không thể nói mà không giữ lời. Tôi đã hứa hôn ước với nhà họ Thẩm thì tuyệt đối không thể thất tín với Kỳ Lân. Nó là con rể mà tôi đã chọn. Ngài vẫn nên quay về đi. Ba đừng vội từ chối Vạn đại thiếu gia. Nếu chúng ta có thể tham gia yến tiệc lần này của nhà họ Sở, không chỉ thuốc tiêm PV mà vấn đề làm ăn cũng được giải quyết. Hơn nữa thân giá của nhà họ Lâm chúng ta cũng sẽ lên như diều gặp gió. Đến lúc đó
Dù không với tới Đông Phương Chiến Thần, chúng ta cũng không thiếu đối tác đâu. Nhưng con không muốn gả cho Vạn đại thiếu gia. Tỷ, tỷ không phải vẫn luôn sùng bái Kỳ Lân Vương sao? Cho dù lần này không gặp được hắn. Đó là Đông Phương Chiến Thần, là người gần Kỳ Lân Vương nhất. Tỷ không muốn đến yến tiệc xem hắn sao? Không phải chỉ là một tấm thiệp mời rách nát sao? Thứ đồ tầm thường này, ta vung tay là có thể lôi ra. Còn vung tay là có thể lôi ra. Nào, ngươi lôi ra một cái cho ta xem. Ta thấy ngươi thật sự không biết giá trị của thứ này rồi. Được, bổn thiếu gia sẽ đại phát từ bi, để cho tên nhà quê này mở mang tầm mắt. Thiệp mời yến tiệc nhà họ Sở chính là một tấm vé vào cửa của giới thượng lưu, là biểu tượng của thân phận và địa vị. Thứ này nếu ngươi có thể tùy tay móc ra một tờ, tôi quỳ xuống đất gọi ngươi một tiếng ông nội. Đây chính là lời của ngươi. Lấy ra được thật này. Tôi biết ngay, cậu không phải nhặt rác gì cả. Cậu là đồ lừa đảo. Hết giả cái này, đến giả cái khác. Tiểu tử cậu, xem bọn tôi là đồ ngốc hả? Trên này có cả ký hiệu thật này. Không thể nào. Màu sắc thiệp mời này cũng không đúng. Đồ thật mới là lạ đấy. Thiệp mời vốn dĩ là màu đỏ thật mà. Đại thiếu gia, cái này anh cũng không biết sao? Nhưng mà cũng có đầu tư đấy. Nhưng mà đồ giả vẫn là đồ giả. Nếu không, dựa vào hắn, sao có thể nhận được thiệp mời này? Chỉ xứng bưng trà rót nước thôi. Đúng là cái đồ không biết tốt xấu. Rượu mời không uống, thích uống rượu phạt. Đại thiếu gia, ý tốt của cậu, gia đình chúng tôi không nhận nổi. Con bé chỉ có thể gả cho Thẩm Kỳ Lân. Ông già này, tôi thấy ông chán sống rồi nhỉ? Thằng khốn này, cậu dám động thủ với tôi? Gọi ông nội đi. Không phải cậu nói nếu tôi có thiệp mời, cậu sẽ quỳ sống gọi ông nội sao? Cậu đúng là chán sống mà. Tôi sẽ đánh gãy cả hai chân của cậu, xem cậu còn cưới vợ thế nào. Buông tay ra. Không buông tay ra, ông đây đánh. Sai rồi, không phải câu này. Ai vậy? Tôi sai rồi. Thẩm gia, ngươi tha cho tôi đi. To lên, tôi không nghe thấy. Ông nội, tôi sai rồi. Cháu ngoan. Quỳ xong thì dập đầu đi. Tôi quỳ lại ông nội. Ngươi cứ đợi đấy. Kỳ Lân, con vừa về đã đắc tội với Vạn Quang Hải. Hắn ta là người rất thù dai, về sau phiền phức e rằng sẽ lớn. Yên tâm đi Lâm bá bá, hắn ta đã gọi con là ông nội rồi. Hắn ta không dám động đến con. Ba sẽ không thật sự gả chị cho tên đó chứ? Hắn ta không chỉ vô quyền vô thế, mà còn dây dưa không rõ ràng với Sở San. Làm sao xứng với chị con? Chi bằng gả cho Vạn Quang Hải còn hơn. Thôi nào Kiều Kiều, đừng nói nữa. Kỳ Lân là do ta nhìn lớn lên. Nó nói không liên quan đến Sở gia, vậy thì không liên quan. Còn về quá khứ, ai mà thời trẻ không phạm sai lầm chứ? Sửa đổi là được rồi. Thư Nhi, thu dọn đồ đạc. Mau chóng cùng Kỳ Lân đến cục dân chính, trước tiên đăng ký kết hôn. Trễ thêm bước nữa, ai biết được tên đại thiếu gia nhà họ Vạn đó sẽ nghĩ ra trò xấu gì. Nhưng mà ba, Thư Nhi, con cứ nghe ba một lần. Ba biết con chê Kỳ Lân không có việc làm, không xứng với con. Nhưng dù sao, Kỳ Lân cũng là do ba nhìn lớn lên. Nó sau này nhất định sẽ có tiền đồ. Dạ ba. Con nghe ba. Tôi là tổng tài tập đoàn Lâm Thị đó. Đồng ý kết hôn với anh, một mặt là để làm ba tôi vui, mặt khác là để chấm dứt Vạn Quang Hải quấy rối tôi. Anh đừng nghĩ nhiều.
vậy nên cô kết hôn với tôi. Chỉ là diễn kịch cho họ xem. Coi như vậy. Đợi một thời gian nữa mọi chuyện lắng xuống, chúng ta sẽ ly hôn. Anh còn thở dài. Anh có gì mà thở dài? Tôi thấy anh cứ chờ để ly hôn với tôi đấy. Sau khi ly hôn, anh sẽ đi tìm Sở San đó phải không? Tôi thề là cô hiểu lầm tôi rồi. Tôi và Sở San không có chút quan hệ nào. Được rồi, không có là tốt nhất. Còn một chuyện nữa. Anh vì giúp tôi mà đắc tội với Vạn Quang Hải. Sau này, vẫn nên cẩn thận một chút. Sao vậy? Lo lắng cho tôi sao? Không có, anh đừng nghĩ lung tung. Đây là chìa khóa nhà tôi. Nói trước, tôi đưa chìa khóa cho anh, không có nghĩa là tôi đồng ý với anh. Anh không có việc gì, thì ít về đây làm vướng mắc tôi. Vừa mới cưới đã bị đuổi ra khỏi nhà. Không còn đáng yêu như hồi nhỏ chút nào. Chú công an ở đằng kia kìa. Có người bắt nạt trẻ con. Hồi nhỏ cô bảo vệ ta, giờ ta bảo vệ cô. Hôm nay, nếu không có Sở tiểu thư, chúng ta đều không có duyên gặp được. Đông Phương Chiến Thần danh tiếng lẫy lừng, thật là nhờ phúc của Sở tiểu thư. Sở tiểu thư là ai chứ? Chính là Bạch Ngân chiến tướng do quốc chủ sắc phong đấy. Năm xưa trên chiến trường là nữ tướng quân chinh chiến tứ phương, có thể mời được hạng chiến thần. Cũng chỉ có Sở tiểu thư mới có thể có được mặt mũi này. Mọi người, nghe tôi nói, hôm nay qua đi, Sở tiểu thư sẽ được gia nhập Đông Phương vệ danh tiếng lẫy lừng. Đó chính là có thể trực tiếp thăng lên con đường tắt để trở thành hoàng kim chiến tướng. Sau này đi theo Đông Phương chiến thần, nhất định sẽ bay cao. Có phải không mọi người? Nào, chúc mừng Sở tiểu thư gia nhập Đông Phương vệ. Tên tiện dân này từ đâu tới vậy? Lẻn vào đây ăn trực uống trực sao? Biết đây là đâu không? Đây chính là yến tiệc cao cấp, chiêu đãi Đông Phương chiến thần. Vạn Quang Hải, ngươi làm việc kiểu gì vậy? Để mấy con cẩu mèo tùy tiện trà trộn vào đây. Ta thấy cái ghế quản lý của ngươi chắc là không cần nữa rồi. Không phải tôi, đều tại tôi. Tôi để cho thằng nhãi này bằng một cái thiệp mời giả trà trộn được vào đây. Tôi bây giờ lập tức sai người đuổi nó ra ngoài. Người đâu? Sở tiểu thư chúng tôi không cần. Đã trà trộn vào được rồi thì tìm một góc nào đó ngồi đại đi. Cũng coi như là cho loại người chưa từng thấy việc đời như ngươi mở mang tầm mắt. Nghe nói ngươi đã kết hôn rồi. Tốt lắm, với thân phận của ngươi mà có thể leo lên được Lâm tiểu thư cũng coi như là không dễ. Thì đừng có mơ tưởng đến việc leo lên người ta nữa. Tôi leo lên người cô. Ngươi đừng có giả vờ nữa. Chỉ với cái loại sống bằng nghề nhặt rác như ngươi mà không muốn bỏ qua cơ hội có thể quan hệ với ta cũng là điều dễ hiểu. Nhưng ta khuyên ngươi đừng có mơ tưởng hão huyền. Được rồi, nếu Sở tiểu thư đã không coi trọng loại tiểu nhân tầng lớp dưới đáy như tôi thì cứ coi như tôi chưa từng đến đây. Thư Nhi, chúng ta đi. Đứng lại, sao? Ngươi tưởng loại yến tiệc cấp bậc này là loại rác rưởi như ngươi muốn đến thì đến, muốn đi thì đi sao? Tôi nói cô là con gái con đứa bám giết lấy một thằng đàn ông như ta làm gì? Ta cảnh cáo ngươi đấy. Ta bây giờ là người có vợ rồi. Ngươi không biết xấu hổ, ta còn muốn giữ gìn nữa đấy. Đừng làm ô uế thanh bạch của ta. Ngươi, Thẩm Kỳ Lân, ngươi đừng có tưởng là bằng cách này là có thể mở ra con đường mới, từ đó thu hút sự chú ý của ta. Ngươi thật sự là quá ấu trĩ. Ta nói ngươi đầu óc bị uống nước rồi sao? Sao ta làm việc gì cũng có thể dính dáng tới ngươi vậy? Ngươi nói lại lần nữa xem. Nghe Hạng Hoài Vũ nói ngươi tư chất không tồi, vốn còn muốn cho ngươi một cơ hội. Tiếc thật. Cuồng vọng tự đại, có mắt như mù, hoàn toàn không xứng gia nhập Đông Phương vệ. Càng đừng nói đến việc tiêm kháng Ebola. Phát điên cái gì? Còn không mau xin lỗi Sở đại tiểu thư. Ngươi to gan, lại dám trực tiếp gọi tên Đông Phương chiến thần
Còn nói đại tiểu thư không xứng gia nhập Đông Phương vệ. Đồ phế vật. Ngươi tưởng ngươi là cái thá gì? Đại tiểu thư, tên ngu xuẩn này hắn ăn nói cuồng ngôn, dám sỉ nhục uy danh Đông Phương chiến thần. Thật sự là tội đại ác cực, nên bị trừng phạt thật nặng. Thẩm Kỳ Lân, ngươi thật sự quá làm ta thất vọng. Ta vốn tưởng ngươi chỉ là một tên phế vật, không ngờ ngươi lại hành xử tiểu nhân như vậy. Đông Phương chiến thần chinh chiến tứ phương, chiến công hiển hách. Còn ngươi đã làm được gì cho Trung Châu quốc? Như ngươi vậy, một kẻ nhỏ bé chẳng có chút công trạng, dựa vào cái gì mà dám sỉ nhục Đông Phương chiến thần? Đại tiểu thư, ngươi nghĩ nhiều rồi. Ta khi nào thì nhục mạ hắn? Còn nữa, bớt cái trò nâng cao quan điểm lên. Sở đại tiểu thư, Kỳ Lân hắn chỉ là hơi lỗ mãng thôi. Hắn không biết Đông Phương chiến thần là tôn quý, không có ý nhục mạ chiến thần đâu. Mong người rộng lượng, đừng chấp nhặt với hắn. Thôi, chấp nhặt với loại người như ngươi lại làm mất thân phận của ta. Các ngươi cứ nhập tiệc đi. Khoan đã, chỗ đó có người rồi. Chỗ này là của Trương hành trưởng. Chỗ đó không dám ngồi đâu, đó là của Vương chiến tướng. Chỗ đó cũng có người rồi. Vậy ngươi bảo ta ngồi đâu? Ngại quá, các vị khách quý ở đây ai ai cũng đều địa vị cao quý cả, chỉ là không có chỗ cho ngươi kẻ nhặt rác ngồi thôi. Này, làm phiền ngươi một chút, tự kiếm lấy đôi bát đũa, ra cửa ngồi xổm mà ăn đi. Ngươi làm vậy quá nhục nhã người khác rồi đấy. Ta thấy ngươi rõ ràng là cố ý. Đúng vậy, ta cố ý đấy. Ngươi làm gì được ta? Ở đây trừ Đông Phương chiến thần ra, chỗ nào cũng có người rồi. Ngươi muốn ở đây ăn vạ thì phải ngồi xổm cho ta. Ngươi không phục cũng phải chịu. Ta thấy chỗ này được đấy. Ta sẽ hạ cố một chút ngồi ở đây. Ngươi hỗn xược. Kỳ Lân, ngươi bình tĩnh một chút, đừng làm loạn. Ta không làm loạn, là bọn họ ép ta. Ngươi là đồ phế vật. Hắn lại dám. Sao ngươi dám ngồi vào vị trí của chiến thần, còn không mau cút xuống? Dám sỉ nhục Đông Phương chiến thần như vậy, ngươi cứ chờ ngủ đi. Ngươi mau cút xuống, nếu ngươi muốn ngủ. Được thôi, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Đừng, Đông Phương chiến thần đến. Bái kiến Đông Phương chiến thần. Đều đứng dậy đi. Tạ chiến thần. Đông Phương chiến thần, tên tiểu tử này chưa từng trải sự đời, không hiểu quy củ. Ngài đừng động nộ, ta sẽ lập tức ra lệnh đuổi hắn ra ngoài. Không cần. Chiến thần, sao có thể cứ bỏ qua như vậy được? Ngài không thấy sao, vừa rồi Thẩm Kỳ Lân tên tiểu tử này, hắn kiêu ngạo cỡ nào chứ? Hắn lại dám trực tiếp gọi tên ngài, còn đối với chiến tích của ngài mà chỉ trỏ. Đáng ghét nhất là, ngài xem, hắn lại dám ngồi vào chủ vị của ngài. Hành động này thật sự là đáng ghét. Cái này phải nghiêm trị. Vô lễ. Nghe thấy chưa? Ngươi vô lễ, còn không mau lăn lại đây, quỳ xuống dập đầu tạ tội với chiến thần. Chuyện này, ta nói người đó. Cái này, chiến thần, cái này rõ ràng là Thẩm Kỳ Lân tên tiểu tử kia kiêu ngạo. Sao ngươi lại đánh ta? Đánh chính là ngươi. Ta. Được rồi, im miệng. Đông Phương chiến thần, Vân Lam ngưỡng mộ Kỳ Lân Vương đã lâu, thỉnh cầu Đông Phương chiến thần cho phép tôi gia nhập Đông Phương vệ, theo Kỳ Lân Vương vì nước cống hiến. Không được. Cái gì? Đông Phương chiến thần lại từ chối Sở tiểu thư gia nhập Đông Phương vệ rồi? Sao lại thế này? Hôm nay náo kịch đến đây là kết thúc. Chuyện tương tự ta không muốn nhìn thấy xảy ra lần nữa. Sở đại tiểu thư lại bị từ chối rồi. Đúng vậy. Ta hiểu rồi.
chắc chắn là vì Thẩm Kỳ Lân tên tiểu tử này ở yến tiệc làm loạn. Điều này mới khiến Đông Phương Chiến Thần nổi giận, cho nên mới giận cá chém thớt lên cô nương họ Sở. Đúng, có lý. Thẩm Kỳ Lân, ngươi xem ngươi làm chuyện tốt đẹp gì kìa. Ngươi nói tôi sao? Cô chẳng qua chỉ là một tiểu thư khuê các kiêu căng ngạo mạn, dựa vào chút gia thế của Sở gia liền không biết mình là ai nữa rồi. Cô mà cũng muốn gia nhập Đông Phương Vệ sao? Tôi thấy người quét rác ngoài đường còn giỏi hơn cô. Ngươi nói cái gì vậy? Một tên phế vật chỉ biết nhặt rác. Ngươi có tư cách gì mà nói tiểu thư? Quá đáng lắm rồi. Sao có thể nói chuyện như vậy chứ? Thẩm Kỳ Lân, nếu không phải ngươi gây rối trong yến tiệc của ta, thì Đông Phương Chiến Thần làm sao có thể từ chối cho ta gia nhập chứ? Uổng công ta trước đây còn thương hại ngươi. Nếu ngươi đã cố ý tìm ngủm, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Được thôi, ta muốn xem thử ngươi làm sao thành toàn cho ta. Sở tiểu thư, tôi biết chuyện hôm nay là Kỳ Lân không đúng, nhưng tôi xin cô hãy tha cho hắn một mạng. Tôi nguyện ý nhường lại toàn bộ cổ phần của tập đoàn Lâm Thị, không tham gia vào sản xuất thuốc kháng PV nữa. Tôi xin cô rộng lượng tha cho hắn lần này. Thấy chưa? Tất cả đều là nghiệp chướng do ngươi gây ra. Hôm nay ta nể mặt Lâm tiểu thư nên tha cho ngươi một mạng. Sau này nếu ngươi còn dám chọc ta, ta sẽ cho ngươi biết thế nào là sống không được, mà ngủm cũng không xong. Loại đàn bà như cô, tôi lười để ý đến cô. Đi. Cút. Không ngờ cái tên Vạn Quang Hải này lại ra như đỉa đói. Hắn dựa hơi Sở Vân Lam, lại dám thu hồi cổ phần đầu tư sản xuất thuốc tiêm PV của Lâm Thị chúng ta. Giờ biết làm sao đây? Tất cả đều tại cái tên Thẩm Kỳ Lân kia. Nếu không phải hắn đánh Vạn đại thiếu, thì dù tỷ tỷ không muốn gả cho hắn, cũng không đến mức hai bên trở mặt. Bây giờ thì hay rồi. Lâm gia chúng ta lấy đâu ra năng lực mà đấu với Sở gia? Thôi được rồi, bây giờ nói những điều này cũng vô ích. Việc cấp bách bây giờ là phải nghĩ cách xoa dịu cơn giận của Vạn đại thiếu. Nếu cứ tiếp tục như thế này, Lâm Thị chúng ta sớm muộn gì cũng tiêu đời. Tỷ, hay là tỷ với cái tên Thẩm Kỳ Lân đó ly hôn đi, ít nhất cũng có thể tạm thời ổn định Vạn đại thiếu. Hơn nữa, tôi thấy cái tên Thẩm Kỳ Lân đó cũng chẳng có bản lĩnh gì, chỉ giỏi gây chuyện, giữ lại cũng vô dụng. Thôi, chuyện này đừng nhắc lại nữa. Kỳ Lân đã cưới Thư Nhi rồi, thì chính là người một nhà, không thể cứ gặp chuyện gì là lại đẩy người ta ra ngoài. Bây giờ việc quan trọng nhất là làm sao cho Vạn đại thiếu đừng làm khó chúng ta nữa. Đằng sau Vạn đại thiếu là Sở gia, chúng ta làm sao được chứ? Cái tên Vạn Quang Hải còn con đó, tôi xem hắn như con kiến hôi, cũng chẳng làm nên sóng gió gì. Thẩm Kỳ Lân, nếu không phải ngươi đánh Vạn đại thiếu, thì sao lại có chuyện này? Ngươi đúng là mặt dày, còn dám ở đây nói mát. Tỷ tỷ ta gả cho ngươi, đúng là xui tám đời. Sản xuất thuốc tiêm PV còn con, có gì đáng để đầu tư chứ? Bây giờ là giai đoạn tái thiết sau chiến tranh, có rất nhiều dự án làm giàu. Để ta tìm cho ngươi cái tốt hơn. Ngươi Thẩm đại công tử đúng là giỏi giang thật đấy. Đến đứa ngốc cũng biết sản xuất thuốc tiêm PV là dự án một vốn bốn lời. Nếu ngươi tìm được dự án nào tốt hơn cái này, ta sẽ gọi ngươi là ông nội. Cũng không cần khách sáo vậy, gọi anh rể là được rồi. Được thôi, vậy ngươi mau lên, ta sẽ ở đây chờ xem. Nói nhiều mà ngươi cũng chẳng làm được gì đâu. Chỉ cần anh tìm được một dự án lớn hơn cả việc sản xuất thuốc tiêm PV, thì em sẽ gọi anh là anh rể. Thôi nào Kiều Kiều, đừng chịu anh ấy nữa. Kỳ Lân bây giờ còn chưa có việc làm. Với quan hệ của anh ta, thì làm sao tìm được đơn hàng nào chứ? Em đừng làm khó anh ấy nữa. Cũng không hẳn là làm khó. Mọi người đều biết Từ Cảnh Thiên chứ. Bây giờ tôi sẽ gọi điện bảo ông ta gửi cho em vài đơn hàng. Từ Cảnh Thiên hội trưởng Thương hội Trung Châu. Thẩm Kỳ Lân, anh nói khoác cũng phải cho nó đáng tin chút. Thương hội Trung Châu là thương hội lớn nhất tứ quốc. Ngay cả người của tứ đại gia tộc khi gặp Từ hội trưởng cũng phải cung kính. Chỉ bằng một kẻ vô dụng như anh mà cũng có thể quen biết nhân vật lớn như vậy, mà mới tin. Thôi được rồi Thẩm Kỳ Lân, nếu anh không giúp được thì thôi, đừng gây rối nữa. Tôi đi gặp vài người bạn, xem có ai giúp được không. Thật không ngờ chị tôi lại lấy anh. Công ty gặp chuyện, anh chẳng giúp được gì cả, chỉ giỏi ba hoa. Không biết chị nhìn trúng anh điểm gì nữa. Em nói vậy là có mắt như mù rồi.
Những gì tôi có thể giúp còn nhiều hơn em tưởng đấy. Đúng, vừa nãy anh không phải định gọi cho từ hội trưởng sao? Sao anh không gọi đi? Gọi cho tôi xem nào. Cũng gọi cho ba tôi xem nào. Xem chàng rể quý của ông ấy rốt cuộc có bao nhiêu bản lĩnh. Từ Cảnh Thiên, công ty vợ tôi gặp chút vấn đề. Tôi lệnh cho ông bây giờ lập tức ký hợp đồng hợp tác với tập đoàn Lâm Thị. Còn nữa, cái tên Vạn Quang Hải kia tư lợi cá nhân lạm dụng chức quyền, chèn ép công ty khác. Ông biết phải làm gì rồi chứ? Diễn cũng hay đấy chứ. Bây giờ mọi chuyện còn chưa chắc chắn, em đã nói tôi diễn. Lát nữa mất mặt thì ê mặt lắm đấy. Đúng là mất mặt thật. Nhưng dù sao thì người mất mặt cũng đâu phải tôi. Từ hội trưởng là người mà chị tôi tìm mọi cách cũng không liên lạc được. Chỉ bằng một cú điện thoại của anh mà ông ta sẽ giúp anh sao? Còn ra lệnh nữa chứ? Đồ vô dụng, còn ra lệnh cho hội trưởng thương hội Trung Châu nữa chứ? Này, đừng nói quá lời nhé. Nói càng hay thì ngã càng đau. Anh diễn đến nghiện rồi đấy sao? Thôi, đừng làm ầm lên nữa. Thư Nhi đang bận tâm chuyện công ty lắm rồi. Hai người bớt nói vài câu đi. Alo. Cái gì? Hà lão bản nào? Được, vậy thì chị tự cẩn thận, uống ít thôi. Lát nữa tôi sẽ bảo Thẩm Kỳ Lân đến đón chị. Mọi chuyện đã được giải quyết rồi. Chị tôi đã liên lạc được với Hà Sinh, bạn học cũ của chị ấy, nhờ anh ấy làm trung gian hòa giải với Vạn đại thiếu gia rồi. Không như anh, chỉ giỏi ba hoa trích chòe. Cô ấy đi một mình. Đúng vậy, thấy chưa? Vẫn là tỷ tỷ ta có bản lĩnh. Nhân mạch cũng rộng. Đâu như ngươi, chỉ biết động môi mép, đồ vô dụng. Tên háo sắc đó, không biết sẽ gây ra chuyện gì. Ta phải đi xem sao, không phải có bạn học của chị ta ở đó sao? Có thể có chuyện gì chứ? Tỷ tỷ ngươi và tên Hà Sinh kia có quen nhau không? Đã mấy năm không liên lạc rồi, cũng không quen lắm. Ta sẽ đi tìm hắn. Tìm được chỗ ở của Đông Phương Chiến Thần chưa? Chưa. Nhưng đã tra được một việc khác. Quốc chủ từng giao cho Lạc Thiên Chiến Thần một tấm thẻ phòng của Trác Thế Thiên Hạ, bảo hắn chuyển giao cho Kỳ Lân Vương. Tức là sau khi Kỳ Lân Vương trở về, có thể sẽ ở tại Trác Thế Thiên Hạ. Ta cũng nghĩ vậy. Không tìm được Đông Phương Chiến Thần, ta chỉ có thể mặt dày đi bái kiến Kỳ Lân Vương. Chỉ cần Kỳ Lân Vương đồng ý, ta vẫn còn cơ hội gia nhập Đông Phương Vệ. Tiểu thư, vạn nhất Kỳ Lân Vương không đồng ý thì sao? Tam Cố Thảo Lư, ta muốn bằng chính thành ý của mình lay động Kỳ Lân Vương, để hắn đồng ý cho ta gia nhập Đông Phương Vệ. Hắn tới đây làm gì? Tôi nghe nói tên Vạn Quang Hải này vẫn luôn nhớ thương vợ của Thẩm Kỳ Lân. Hơn nữa còn 3 lần 4 lượt lợi dụng thế lực gia tộc chèn ép Lâm gia. Lâm Thư vừa mới vào, dựa theo cái đức hạnh của Vạn Quang Hải, e rằng hắn sẽ không làm ra chuyện gì tốt đẹp. Hãy đuổi Vạn Quang Hải đi, đừng để hắn mượn danh nghĩa nhà chúng ta ức hiếp Lâm đại tiểu thư. Tiểu thư, với cái đức hạnh của Thẩm Kỳ Lân, người quan tâm hắn làm gì? Dù sao cũng là tôi hủy hôn trước, có lỗi với hắn vất vả lắm mới leo lên được Lâm gia. Có thể giúp được thì cứ giúp. Vâng tiểu thư, tôi sẽ đi xử lý ngay. Vạn đại thiếu gia, chuyện lần trước là Kỳ Lân không đúng, liên lụy ngài bị Đông Phương Chiến Thần trách phạt. Tôi thay mặt hắn xin lỗi ngài, mong ngài rộng lượng. Đừng so đo với hắn. Không so đo với hắn. Lâm đại tiểu thư, cô đến đây để cầu xin sao? Ngươi đừng tưởng nói vài câu là có thể khiến ta nguôi giận nhé. Vạn đại thiếu gia, Lâm Thư là bạn học của tôi, ngài hãy nể mặt tôi. Đại nhân không chấp kẻ tiểu nhân. Hơn nữa, cái tên chồng vô dụng của cô ta căn bản không đáng để ngài tức giận đúng không? Được thôi, vậy thì phải xem thành ý của Lâm tiểu thư rồi. Nào, Vạn thiếu gia, Lâm tiểu thư đã đích thân đến xin lỗi rồi, thành ý chắc chắn là đầy đủ. Hơn nữa, ngài cũng không phải là người nhỏ nhen đúng không? Lâm tiểu thư, tối nay đại thiếu gia vui vẻ, chỉ cần chúng ta uống rượu khiến hắn vui vẻ là được. Còn chuyện công ty, tự nhiên là không so đo nữa. Lại đây, cùng Vạn đại thiếu cạn chén này. Vạn đại thiếu, nếu ngài chịu buông tha tập đoàn Lâm Thị, về sau giao dịch thương mại giữa chúng ta
Tôi nguyện nhường thêm 2 phần lợi nhuận. Lâm tiểu thư, chúng ta đều là người làm ăn mà. Hòa thuận vui vẻ mới là lẽ phải. Trước đó, tôi cũng chỉ là nhất thời nóng giận, cho nên có hơi quá khích. Hạ sinh vừa rồi đã nói giúp cô không ít lời tốt. Tôi, cơn giận cũng đã tiêu tan phần lớn. Như vậy đi, chỉ cần cô cạn chén rượu này, ân oán trước đây của chúng ta coi như xóa bỏ. Thế nào? Vạn đại thiếu đã nói như vậy rồi, cô còn sợ hắn nuốt lời sao? Lâm tiểu thư, cô cứ cạn chén này đi. Vả lại, chẳng phải còn có tôi sao? Hắn chắc chắn sẽ không nuốt lời đâu. Được, tôi uống. Cảm tạ Vạn đại thiếu rộng lượng tha thứ. Hy vọng sau này chúng ta vẫn có thể như trước, tiếp tục hợp tác. Tốt. Lâm tiểu thư tiểu lượng thật tốt. Lâm tiểu thư. Lâm tiểu thư, xem ra có chút say rồi. Chi bằng để Vạn đại thiếu đưa cô đi nghỉ ngơi. Không, không cần, tôi về trước. Nói là phải tiếp tôi. Cô còn chưa làm tôi vui mà. Cô đi được sao? Các ngươi, là các ngươi bỏ thuốc vào rượu của ta. Cô đừng nói như vậy. Là cô say rồi. Nhưng cô yên tâm, Vạn thiếu chắc chắn sẽ hầu hạ cô thật tốt. Buông tôi ra, tôi muốn về nhà. Về nhà sao? Cô về nhà nào? Đàn bà mà ta Vạn đại thiếu đây coi trọng, chưa từng có ai ta không có được. Thuốc này thật mạnh. Vậy Vạn đại thiếu, tôi ra ngoài canh chừng. Cút. Tiểu bảo bối. Cặn bã, ngay cả vợ ta cũng dám động vào. Chán sống rồi phải không? Người đâu? Đừng kêu nữa. Chỉ là đám tép diêu đó, còn trông chờ bọn chúng tới cứu người sao? Đã bị ta đánh gục hết rồi. Họ Thẩm, đây là tập đoàn Vạn Hào, là sản nghiệp của Sở gia. Người dám gây rối trên địa bàn của Sở gia, người không muốn sống yên ổn ở Trung Châu Quốc nữa. Địa bàn của Sở gia phải không? Vậy ta nói cho người biết, từ giờ trở đi, khách sạn Vạn Hào mang họ Thẩm. Tự Cảnh Thiên, lập tức mua lại khách sạn Vạn Hào cho ta. Hội trưởng Thương hội Trung Châu Từ Cảnh Thiên. Thẩm Kỳ Lân, người diễn kịch giỏi thật đấy. Một tên ăn bám dựa hơi đàn bà để kiếm việc. Người còn quen biết cả hội trưởng Thương hội Trung Châu cơ đấy. Sao lại không thể? Nếu ngươi có thể khiến khách sạn Vạn Hào đổi họ Thẩm, ta sẽ quỳ xuống dập đầu cho ngươi. Nếu ta phát hiện ngươi nói dối, ta sẽ bắt ngươi cởi sạch quần áo, bò 3 vòng quanh khách sạn như cầu. Đây là ngươi nói đấy nhé. Lát nữa đừng có nuốt lời. Kẻ nuốt lời là đồ con hoang. Giám đốc, có chuyện rồi. Khách sạn Vạn Hào bị mua lại rồi. Ngươi nói cái gì? Sao có thể? Vô cùng chính xác. Bí thư Tôn của Thương hội Trung Châu đã mang hợp đồng đến rồi. Giám đốc, bây giờ ngươi đã bị sa thải rồi. Cái gì? Nghe thấy chưa Vạn Quang Hải? Bây giờ nên thực hiện lời hứa của ngươi rồi chứ. Vậy thì sao? Ngươi chỉ là may mắn thôi. Mua lại khách sạn chắc chắn là nhà Sở và Thương hội Trung Châu đã bàn bạc từ trước rồi. Ngươi chỉ là tình cờ gặp thôi. Sao? Muốn nuốt lời hả? Ta nói cho ngươi biết, bây giờ khách sạn Vạn Hào mang họ Thẩm, ta sẽ xử lý ngươi, không ai quản được. Thẩm Kỳ Lân, ngươi đừng quá đáng. Huynh đệ của ta chính là Triệu thất gia của Thất Sát Đường. Ngươi có nghe qua Thất Sát Đường chưa? Ngươi đắc tội nổi sao? Triệu thất gia? Chưa từng nghe qua. Thất Sát Đường còn có nhân vật này sao? Tiểu tử, hôm nay ngươi đụng phải họng súng rồi. Triệu thất gia bây giờ đang uống rượu ở phòng bên cạnh đấy. Chỉ cần ta hét lên một tiếng, hắn sẽ lập tức đến xử lý ngươi. Đến lúc đó, để hắn biết ngươi sỉ nhục hắn như vậy, ta xem ngươi có mấy cái mạng.
Vậy ngươi cứ hét đi, lão gia ta đang đợi đây. Được rồi. Triệu thất gia, tiểu tử bên này bị bắt nạt rồi, mau đến cứu mạng. Thẩm Kỳ Lân, ngươi xong đời rồi. Kỳ Lân, sao anh đến rồi? Đương nhiên là đến cứu cô. Cô không sao chứ? Sao anh lại đánh hắn chứ? Hắn hạ thuốc cô, tôi đánh thế là còn nhẹ đấy. Anh vẫn nên chạy đi, hắn có chống lưng. Hắn như thế, anh đánh hắn rồi, hắn chắc chắn sẽ cho người truy sát anh. Bây giờ mới biết sợ sao? Muốn đi sao? Muộn rồi. Ồn ào cái gì vậy? Ai mà không biết điều thế hả? Đến đây kiếm chuyện, ảnh hưởng tôi nghỉ ngơi. Là nó, chính là thằng nhóc đó. Rõ ràng tôi chẳng làm gì, họ lại đánh tôi. Hơn nữa, họ còn nói, trong mắt họ, ngươi chẳng là gì cả. Nói hay lắm. Tiểu tử ngươi giỏi đấy, dám khinh thường lão tử. Đúng là có mắt như mù, tin lời tiểu nhân. Tôi có gì phải sợ? Tôi khinh anh thì sao? Ngươi dám khinh thường bổn đại gia đây, đúng là chán sống rồi đấy. Hôm nay tôi nhất định phải giáo huấn anh thật tốt. Cái đồ không biết tốt xấu như anh, đáng bị đẩy ra đường làm ăn mày. Đều tại tôi, khiến anh không vui. Anh ấy chỉ là người bình thường, nên hơi thẳng thắn. Người cao quý như anh đây, không cần tức giận. Ngươi là cái thá gì? Ta muốn dạy dỗ người, đến lượt ngươi ở đây lắm lời sao? Tiểu tử, cũng khá mạnh đấy. Nhưng trước Thiết Sa Trưởng, ta đã luyện 10 năm. Ngươi chỉ là con gà yếu. Ai là gà yếu chứ? Thất gia. Được, ngươi có gan đấy. Có dám để ta gọi điện cho đại ca của ta không? Nếu không dám, thì lập tức quỳ xuống cầu xin tha thứ. Ta có thể sẽ để lại cho ngươi một xác toàn thây. Ngươi cứ gọi đi. Nhưng ngươi như vậy gọi được sao? Mau lấy điện thoại của ta. Vâng, gọi điện cho đại ca của ta. Đại ca. Làm gì hả, Tiểu Thất? Đại ca, có một thằng nhãi danh không coi Thất Sát Đường của chúng ta ra gì. Nó không chỉ sỉ nhục ngài, mà còn đánh gãy tay của ta. Ngài nhất định phải làm chủ cho ta. Cái gì? Vậy mà có kẻ dám không coi Thất Sát Đường của ta ra gì. Bây giờ ngươi đang ở đâu? Khách sạn Vạn Hào. Ngươi chờ đó, ta sẽ đến ngay. Thằng nhãi danh, ngươi cứ chờ mùng đi. Dám đắc tội với người của Thất Sát Đường ta, chưa từng có ai sống quá 1 canh giờ. Ai dám không coi Thất Sát Đường của ta ra gì. Lòng dạ long đầu của Thất Sát Đường. Đại ca, đại ca, ngài xem tay của ta này, đều tại thằng nhãi này. Chính nó bẻ gãy tay tôi. Ngươi phải thay ta dạy dỗ nó một trận. Tên tiểu tử láo tét này, thằng nhóc thối tha. Chính là ngươi, dám động đến người của Thất Sát Đường ta. Là ta thì sao? Thật xui xẻo. Thằng danh con hỗn láo này, thế mà dám cả gan đắc tội với cả Kỳ Lân Vương, muốn hại ngủn cả Thất Sát Đường ta sao? Rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra? Hắn bắt nạt huynh đệ của tôi, còn bẻ gãy tay tôi nữa. Người ta tự nhiên vô cớ, sao lại bắt nạt huynh đệ của ngươi? Chắc chắn là huynh đệ của ngươi đã làm điều gì quá phận rồi. Người này, đừng có lúc nào cũng ỷ vào danh tiếng của Thất Sát Đường mà ra ngoài cẩu cậy gần nhà, gà cậy gần chuồng bắt nạt người khác. Là tên Vạn Quang Hải này, hắn bỏ thuốc vào rượu định giở trò với tôi.
Kỳ Lân ra tay cứu tôi mới đánh hắn. Thất gia không cần biết lý do, liền banh vực Vạn Quang Hải. Kỳ Lân cũng là bị ép mới ra tay. Hắn thật sự không phải cố ý đắc tội với Thất Sát Đường. Ta dạy ngươi cẩu cậy gần nhà, gà cậy gần chuồng sao? Lão đại, kéo thứ không biết điều này ra ngoài cho ta, xử lý tại chỗ. Lão đại, chuyện gì vậy lão đại? Lão đại ơi, Lâm đại tiểu thư, không ngờ môn hạ của tôi lại xảy ra chuyện như vậy, gây ra phiền phức cho ngài, thật sự xin lỗi. Trong thẻ này có 10 triệu, coi như là bồi thường của tôi dành cho ngài. Kỳ Lân đánh người của ngài, ngài có thể bỏ qua chuyện cũ mà xử lý công bằng, tôi đã rất cảm kích rồi. Sao có thể nhận tiền của ngài được chứ? Đại tiểu thư, ngài đừng nói nữa. Kỳ Lân Vương một khi nổi giận, 10 cái Thất Sát Đường cũng không đền nổi đâu. Hắn đã có thành ý như vậy, em cứ nhận đi. Dù sao, Thất Sát Đường cũng chẳng thiếu chút tiền tài này, đúng không? Nếu ngài không nhận, tôi thật sự thấy áy náy. Thật sự rất cảm ơn ngài. Đứng lại. Ta cho ngươi đi rồi sao? Có phải nên thực hiện lời hứa của chúng ta rồi không? Họ Thẩm, ngươi đừng có quá đáng. Ta nói cho ngươi biết, không có Triệu Thất, sau lưng ta còn có nhà họ Sở nữa. Nhà họ Sở ngươi đắc tội nổi sao? Sở ra hủy bỏ việc cung cấp thuốc tiêm PV cho ngươi, khiến ngươi sống không quá 1 tháng. Kẻ sống không quá 1 tháng là ngươi. Trước mặt Thẩm công tử, Sở ra tính là cái gì? Người đâu, bắt tên tiểu tử này lại cho ta. Còn tên dẫn đường bên ngoài kia nữa, giao cả cho Thẩm công tử xử lý. Được rồi, các ngươi không cần dập đầu nữa. Cởi hết quần áo ra, bò 3 vòng quanh khách sạn. Không được, mất mặt quá, ta không làm. Không làm. Nếu Thẩm công tử cho ngươi đường sống mà ngươi không cần, thì ta sẽ đánh gãy chân ngươi, ném cho cậu ăn. Lão đại, Long lão đại, ngươi đừng mà. Ngươi dù không nể mặt ta, cũng phải nể mặt Sở ra chứ. Cái tên Thẩm Kỳ Lân này chẳng qua chỉ là tên phế vật ở rể nhà họ Lâm thôi. Ngươi vì cái tên tiểu tử thối này mà đắc tội với Sở ra, hắn không đáng đâu Long lão đại. Còn trông chờ Sở ra cứu ngươi nữa chứ. Ngươi đừng quên, ngươi đã bị sa thải rồi. Thẩm công tử, người này nói nhiều quá, ta sẽ cho hắn một bài học nhớ đời. Tắt miệng. Thôi nào, tôi có nói gì đâu, sao lại đánh cả tôi nữa? Cứ theo cách xử lý của ngươi. Ta còn có việc, ta đi trước. Thẩm công tử ngài cứ yên tâm, ta nhất định sẽ dạy dỗ hai tên này, cho Lâm đại tiểu thư một câu trả lời vừa lòng. Đánh gãy chân hai tên tiểu tử này cho ta, lột sạch quần áo chúng, lôi quanh khách sạn 3 vòng. Hắn Thẩm Kỳ Lân rốt cuộc là cái thá gì? Ngươi dù sao cũng là long đầu của Thất Sát Đường, tại sao lại cung kính với hắn như vậy? Đồ thiển cận, ta sẽ cho ngươi ngủ được minh bạch. Hắn là người mà dù ngươi có cố gắng cả đời cũng không với tới được. Đoạt được huyết thanh nguyên tương, lập nên chiến công hiển hách Kỳ Lân Vương. Cái gì? Hắn là Kỳ Lân Vương. Xong rồi. Ta vậy mà lại đắc tội với Kỳ Lân Vương. Kỳ Lân, sao long đầu của Thất Sát Đường lại có vẻ cung kính với ngươi như vậy? Hắn chẳng phải là dung túng thuộc hạ làm chuyện sai trái sao? Sợ chứ sao? Thật sự là vậy sao? Chứ còn sao nữa? Hay chẳng lẽ ta chính là Kỳ Lân Vương, cho nên Long Dạ mới sợ ta như vậy? Người lại nữa rồi. Thôi, đừng nói nhảm nữa. May mà lần này long đầu của Thất Sát Đường còn biết lý lẽ, mới không làm khó chúng ta. Nhưng mà ta cảnh cáo ngươi, sau này không được lỗ mãng như vậy nữa. Chưa chắc đâu. Nếu có ai dám bắt nạt ngươi, dù là Thiên Vương lão tử đến đây, ta cũng đánh không tha. Ta biết ngươi làm vậy là để giúp ta, nhưng nếu ngươi thật sự xảy ra chuyện gì, ngươi làm sao?
Người đáng ghét. Ta không nói với người nữa. Tỷ tỷ. Tên Vạn đại thiếu đó không làm gì tỷ chứ? May mà Kỳ Lân đến kịp lúc. Ta không sao. Ngươi làm sao vậy? Sao lại vui vẻ như vậy? Ngươi không biết sao, nhà họ Vạn phá sản rồi. Thật sao? Chuyện gì vậy? Không biết. Trên mạng đồn ầm lên rồi. Nhà họ Vạn nói sụp đổ là sụp đổ, chẳng có chút dấu hiệu nào. Hơn nữa còn vừa có người phát trực tiếp. Tên Vạn đại thiếu đó và cái tên họ Hà bạn học của ngươi bị người ta trói bằng dây thừng, giống như cẩu bị lôi ngược trong khách sạn. Thật buồn cười ngủ mất. Ác giả ác báo. Hai người này rơi vào kết cục như vậy, thật là đáng đời. Ngươi sẽ không lại khoác lác nói tất cả những điều này đều là do ngươi làm chứ? Đây vốn dĩ là công lao của ta, cần gì phải khoác lác? Ngươi lừa ai vậy? Ngươi nào có bản lĩnh lớn như vậy? Ngươi không phải nói từ hội trưởng muốn cho tỷ tỷ ta một đơn hàng lớn sao? Đơn hàng đâu? Lấy ra ta xem nào. Trời ơi, ta không nhìn lầm chứ? Trung Châu Thương hội lại muốn hợp tác với chúng ta. Thật sao? Để ta xem nào. Từ hội trưởng nói, sau này toàn bộ công trình tái thiết kiến trúc trong địa phận Trung Châu đều giao cho Lâm thị chúng ta làm. Đơn hàng này trị giá 10 tỷ chứ? Trời ơi, 10 tỷ. Cả đời ta chưa từng thấy đơn hàng lớn như vậy. Thế nào, đơn hàng này nói đến là đến ngay chứ gì? Người trước đây không phải đã nói, chỉ cần ta có thể tìm được đơn hàng nào kiếm tiền hơn sản xuất thuốc tiêm PV thì gọi một tiếng anh rể sao? Gọi đi, tai ta đang vảnh lên nghe đây. Anh rể, trước đây là muội muội không hiểu chuyện. Không ngờ anh lại có bản lĩnh lớn như vậy, lại thật sự quen biết từ hội trưởng. Muội muội thật sự là bội phục. Vậy mới được chứ. Thẩm Kỳ Lân, vợ ngươi không sao chứ? Vợ ta làm sao? Liên quan gì đến ngươi? Vạn Quang Hải đã bị ta đuổi khỏi Sở ra rồi. Sau này hắn sẽ không dám làm gì Lâm đại tiểu thư nữa. Ngươi lo chuyện bao đồng rồi. Ta nói cho ngươi biết, Vạn Quang Hải trong mắt ta ngay cả con sâu con kiến cũng không bằng. Hóa ra là Sở đại tiểu thư ra tay giúp đỡ. Thật sự là rất cảm ơn cô. Không cần khách sáo. Đúng rồi, nghe nói Vạn Quang Hải ép các ngươi rút khỏi dự án sản xuất thuốc tiêm PV, coi như là bồi thường cho Lâm thị tập đoàn. Ta sẽ nhường đơn hàng 1 triệu của Trung Châu Thương hội cho các ngươi. Đơn hàng 1 triệu, không phải 10 tỷ sao? Chắc là Sở đại tiểu thư không muốn nhận công lao nên mới nói như vậy. Thật sự rất cảm ơn cô, Sở đại tiểu thư. Nếu không có cô giúp tôi cũng không biết phải làm sao nữa. Nếu không có việc gì nữa thì tôi đi trước. Hóa ra là Sở đại tiểu thư giúp đỡ, đem đơn hàng của nhà mình cho tỷ tỷ. Xem ra Sở đại tiểu thư đã chào hỏi trước lão đại của Thất Sát Đường, nên mới thay chúng ta dạy dỗ tên khốn Vạn Quang Hải như vậy. Có vài người thật sự là mặt dày vô sỉ. Nếu không phải Sở đại tiểu thư vừa lúc xuất hiện, ta thật sự tin lời nói nhảm ngươi quen biết từ hội trưởng. Không phải sao? Công lao này đều là của Sở đại tiểu thư. Trong mắt ngươi, những người dân thường như ta cũng không với tới được người như Từ Cảnh Thiên sao? Tỷ xem hắn kia, bản thân không có bản lĩnh mà còn vanh váo tự đắc. Chị bây giờ về nhà nói với ba đi, ly hôn với anh ấy. Kiều Kiều, em bớt nói vài câu đi. Kỳ Lân chỉ trêu em thôi. Em cũng biết, với thân phận của anh ta, làm sao có thể quen biết nhân vật lớn trong thương hội Trung Châu chứ? Em đừng có bám lấy cái đuôi Sam nhỏ xíu này nữa. Chị, em làm vậy là vì muốn tốt cho chị. Chỉ với dáng vẻ và dung mạo này của chị, tại sao phải ở cùng với tên phế vật này? Kỳ Lân không tệ như lời em nói. Hôm nay anh ấy vì cứu chị, suýt nữa đắc tội với Thất Sát Đường, một thế lực đáng sợ như vậy. Cho nên, cho dù anh ấy nghèo rớt mồng tơi, chẳng có gì cả, chị cũng không quan tâm. Sau này, em không được nói anh rể em như vậy nữa. Chị lại vì tên này mà mắng em. Dù sao em cũng không nhận anh ta là anh rể. Nếu anh ta còn bước vào cửa nhà mình, em sẽ bỏ nhà ra đi. Kiều Kiều. Chuyện của Kiều Kiều, em sẽ khuyên nhủ con bé. Đứa nhỏ này thật sự bị gia đình chiều hư rồi. Hay là mấy ngày nay, anh tạm thời đừng về nhà nữa, tránh để con bé lại giận dỗi. Không sao, em không cần lo lắng cho tôi. Tôi có chỗ ở. Xin lỗi, thật là thiệt thòi cho anh. Vợ mình thì nói gì đến thiệt thòi. Vậy tôi đi trước. Sở ra Sở Vân Lam xin cầu kiến Kỳ Lân Vương. Sao lại tìm đến đây rồi? Vân Lam trước đây từng thiết yến mời Đông Phương Chiến Thần, xin được gia nhập Đông Phương vệ danh tiếng lẫy lừng, phục vụ cho quốc gia. Nhưng trong bữa tiệc vô tình đắc tội với Đông Phương Chiến Thần, bị từ chối gia nhập.
Vân Lam thật lòng ngưỡng mộ uy danh của Đông Phương Vệ, thật tâm muốn được gia nhập. Kính xin Kỳ Lân Vương cho Vân Lam thêm một cơ hội nữa. Kiêu căng tự phụ, mục quang thiển cận, ách ngồi đáy giếng, tự cao tự đại. Nhớ kỹ những lời nhận xét của ta. Người như ngươi hoàn toàn không xứng đáng gia nhập Đông Phương Vệ. Đừng đến làm phiền ta nữa. Xin Kỳ Lân Vương hãy cho tôi thêm một cơ hội. Đúng rồi. Giọng nói của Kỳ Lân Vương vừa rồi sao nghe giống Thẩm Kỳ Lân tên đó vậy? Không đúng, nhất định là ta nghĩ nhiều rồi. Nếu Kỳ Lân Vương không đồng ý, vậy ta chỉ có thể nghĩ cách khác thôi. Mẹ đã về rồi. Khoảng thời gian mẹ đi du lịch nước ngoài, con rất nhớ mẹ. Mẹ cũng nhớ các con lắm. Mẹ Lâm. Đúng rồi, lần này đi nước ngoài lại gặp được Tống đại thiếu. Thật là có duyên. Tống thiếu gia vừa học thức cao, khí chất lại tốt, vừa hay là du học về, còn tiện đường đưa tôi về. Thật là phong độ. Nên làm thôi. Tống đại thiếu gia Tống gia. Dì con và dì rất hợp nhau, cho nên với tư cách là hậu bối, đưa dì về cũng là điều nên làm. Mẹ đã về rồi. Mày còn mặt mũi mà tới đây sao? Nói năng kiểu gì đấy? Còn ăn nói kiểu gì nữa? Tôi nói ông già nhà này lợi dụng lúc tôi đi du lịch, xoay vèo cái đã gả Thư Nhi cho cái thằng nghèo kiết xác này. Ông xem nó đi, tiền không có, địa vị cũng chẳng ra gì, lấy đâu xứng với Thư Nhi nhà ta. Thẩm đại ca trước đây từng giúp đỡ nhà ta, Kỳ Lân lại là do nhà ta nuôi lớn từ nhỏ. Hôn sự này có gì không tốt? Tốt cái nỗi gì? Nếu không phải ông tự ý làm chủ, lúc này tôi đã giới thiệu Thư Nhi cho Tống thiếu gia rồi. Chẳng phải tốt hơn cái thằng nghèo rớt mồng tơi này gấp ngàn lần sao? Mẹ, thôi đừng nói nữa. Trước mặt người ngoài, để người ta cười cho. Về nhà rồi tính sổ với ông. Ba, con đã đặt khách sạn cho mẹ, để mẹ tẩy chân. Đứa trẻ ngoan, có lòng quá. Vẫn là để tôi mời đi. Nghe nói Thẩm huynh đệ đến cả một công việc tử tế cũng không có thể mời gì đến nơi nào tốt đẹp được chứ? Tôi vừa đến Trung Châu Quốc, khách sạn sang trọng nhất là Nhạc Khải. Tôi đã đặt phòng riêng rồi. Chúng ta đi thôi. Trùng hợp vậy sao? Tôi cũng đặt khách sạn Nhạc Khải. Mày nổ cái gì? Tao nghe nói khách sạn Nhạc Khải là khách sạn sang trọng nhất thuộc tập đoàn thương mại Trung Châu. Chỉ người có thân phận mới vào được. Mày mà đặt được phòng riêng ở Nhạc Khải, lừa ai đấy? Đúng vậy, Tống thiếu gia gia cảnh giàu có, nhìn là biết người có thân phận. Đặt được khách sạn Nhạc Khải là chuyện đương nhiên. Anh không bằng Tống thiếu gia, cũng không có gì mất mặt. Cứ thích ra vẻ ta đây, có ý nghĩa gì? Thôi, Thẩm huynh đệ này chẳng qua là muốn nở mày nở mặt trước mọi người thôi. Cứ coi như phòng riêng này là do cậu ta đặt. Tôi không quan tâm mấy chuyện nhỏ nhặt này. Chúng ta đi thôi. Xem Tống thiếu gia độ lượng kia, rồi lại nhìn mày, đồ bỏ đi. Thật hay giả? Đến đó sẽ biết. Quá sang trọng. Quả không hổ danh là khách sạn số 1. Nếu không phải nhờ Tống thiếu gia, làm sao chúng ta có thể đến nơi này ăn cơm chứ? Thật sự cảm ơn Tống thiếu gia nhiều. Đây đều là việc tôi nên làm. Thưa quý vị, tôi là quản lý của khách sạn Nhạc Khải. Mời quý vị đi theo tôi. Tôi sẽ đưa quý vị đến phòng riêng. Quản lý khách sạn Nhạc Khải đích thân đến đón tiếp. Tống thiếu gia, cậu thật là oai phong. Gia đình tôi cũng có chút hợp tác với tập đoàn thương mại Trung Châu. Chút mặt mũi này, từ lão hội trưởng vẫn sẽ nể nang. Tống thiếu gia thật khiêm tốn. Chúng ta vào trong nói chuyện. Được, đi. Tuyệt vời quá. Cái này, đây là Quỳnh Hợp quán Nguyệt Các. Quỳnh Hợp quán Nguyệt Các
Nơi này chính là vị trí đẳng cấp nhất của cả khách sạn Nhạc Khải, là biểu tượng tối thượng của thân phận và địa vị. Xưa nay không phải cứ có tiền là đặt được. Tống thiếu vậy mà đặt được chỗ này. Xem ra thân phận, địa vị e rằng không thấp. Vốn dĩ tôi đặt vốn là phòng kim cương cao cấp nhất, không ngờ từ tổng lại nể mặt tôi như vậy. Tạm thời đổi cho tôi thành cái này đẳng cấp nhất, Quỳnh Hợp Quán Nguyệt Các. Thật là quá khách sáo. Vậy mà lại là vị trí đẳng cấp nhất. Trời ơi, hôm nay thật sự là nhờ phúc của Tống thiếu rồi. Tôi vậy mà có một ngày cũng được hưởng thụ đãi ngộ cấp chí tôn. Thật là tốt quá. Tống thiếu, anh rốt cuộc là thân phận gì vậy? Chị tôi vừa mới nói, cái Quỳnh Hợp Quán Nguyệt Các này không phải có tiền là đặt được đâu. Vậy thì thân phận của anh phải tôn quý đến nhường nào? Thật ra tôi là đại thiếu gia của Tống gia, một trong tứ đại gia tộc. Nhưng bình thường tôi khá khiêm tốn, cho nên không nói cho các người biết. Tống gia của tứ đại gia tộc. Trời ơi, Tống thiếu, anh vậy mà là đại thiếu gia của Tống gia. Khó trách có thể đạt được chỗ tôn quý như vậy. Nhìn xem người ta Tống thiếu, địa vị tôn sùng, còn có thể dẫn cả nhà chúng ta đến nơi như thế này, ăn cơm trên sân thượng đẳng cấp nhất. Muốn tìm con rể thì nên tìm người như Tống thiếu vậy. Nhà ta Thư Nhi ưu tú như vậy, sao lại đi tìm một tên đồ vô dụng chẳng ra gì như ngươi chứ? Thật là xui xẻo. Mẹ đừng nói nữa. Mẹ nói thì đã sao? Ai mà không biết con gái tôi từ trước đến nay vẫn luôn sủng bái nhân vật lợi hại tôn quý như Kỳ Lân Vương. Không gả được cho Kỳ Lân Vương thì thôi, sao lại gả cho tên tầm thường như ngươi chứ? Ngươi Thẩm Kỳ Lân dựa vào cái gì mà cưới được con gái ta? Chẳng lẽ chỉ dựa vào việc ngươi tên là Kỳ Lân? Nghĩ đến là tôi lại tức. Đúng vậy, uổng công chị tôi trước đây còn ảo tưởng có thể nhận được sính lễ của nhân vật lớn như Kỳ Lân Vương, không ngờ bị ngươi phá hỏng giấc mộng đẹp. Kiều, đừng nói lung tung. Thư Nhi, em thật sự hy vọng nhận được sính lễ của Kỳ Lân Vương sao? Đó đều là chuyện trước kia rồi. Em đã gả cho anh thì sẽ không còn ôm ấp những ảo tưởng viển vông đó nữa. Lâm đại tiểu thư, đây nào phải là ảo tưởng viển vông gì chứ? Thật ra lấy chồng rồi cũng đâu phải là không thể tái giá. Ý cậu là gì? Tôi vừa gặp đã phải lòng Lâm đại tiểu thư. Nếu Lâm đại tiểu thư bằng lòng, hôm nay có thể ly hôn với Thẩm huynh đệ. Tôi nghĩ với thân gia của Thẩm huynh đệ chắc hẳn sẽ không có ý kiến gì đâu nhỉ. Người thật sự coi ta như đồ trang trí sao? Được thôi, Tống thiếu, đề nghị này của ngươi hay đấy. Thư Nhi, mau ly hôn với tên Thẩm Kỳ Lân này đi. Gả cho Tống thiếu không phải tốt hơn hắn gấp vạn lần sao? Thôi được rồi, các ngươi đều coi ta gia chủ này không tồn tại phải không? Ly hôn gì chứ, không cho phép ly hôn. Tất cả ăn cơm cho ta. Đồ ngoan cố, đầu óc cổ hủ. Tống thiếu huynh đừng giận, tỷ ta đã lấy chồng rồi, nhưng còn có ta đây. Ngươi không ngại thì cứ suy xét ta xem. Đúng vậy Tống thiếu, tuy dung mạo, dáng người của Kiều không bằng Thư Nhi, nhưng cũng không tệ. Ngươi xem, nàng có xứng làm vợ ngươi không? Dì nói đùa rồi. Trước đây dì cho ta xem là đại tiểu thư, còn như những người khác ta không hứng thú. Tống thiếu, nào mọi người cứ tự nhiên dùng bữa, đừng khách sáo. Thẩm huynh đệ, cả đời này chắc chưa được ăn đồ ngon như thế này bao giờ nhỉ? Con cẩu nào sủa nhỉ? Ăn của người ta thì miệng phải ngắn lại. Thẩm Kỳ Lân, ta hảo tâm cho ngươi tới chỗ sang trọng này ăn trực, ngươi không biết ơn thì thôi, còn bày đặt ra vẻ mặt khó chịu gì với ta? Đúng thế, Thẩm Kỳ Lân, ngươi lại giở trò gì nữa? Người ta Tống đại thiếu bằng lòng dẫn ngươi tới nơi sang trọng thế này dùng bữa là nể mặt ngươi rồi. Nếu không thì chỉ bằng ngươi làm sao có thể tới nơi sang trọng thế này dùng bữa. Ngươi mau xin lỗi Tống thiếu đi. Tống thiếu, thật ngại quá. Là ta không đúng, không nên kỳ vọng vào ngươi quá nhiều. Mong ngươi ra đường nhớ mang theo não. Thẩm Kỳ Lân, ngươi cố tình phải không? Nếu không mau xin lỗi Tống thiếu cho đàng hoàng thì lập tức cút ra ngoài cho ta. Ai nên đi thì tự biết trong lòng.
Kỳ Lân, đừng làm loạn nữa. Ngươi như vậy thật mất mặt. Được, nếu đã vậy, ta sẽ cho người mời ngươi ra ngoài, ngay bây giờ. Người đâu? Thưa tiên sinh, xin hỏi có yêu cầu gì? Tống tên nhóc thối tha không biết sống ngủ này ra ngoài cho ta. Chuyện này. Sao? Có vấn đề gì sao? Xin chờ một chút. Dám nói chuyện với ta như vậy? Thẩm Kỳ Lân, ngươi cứ đợi đấy. Mấy vị, có gì căn dặn? Ngươi tới vừa đúng lúc lắm. Vị này không phải khách của ta. Với thân phận của hắn, ngay cả cửa đại sảnh này cũng không xứng bước vào. Ta ra lệnh cho ngươi, tống hắn ra ngoài cho ta. Thật ngại quá thưa tiên sinh, yêu cầu của ngài tôi không thể thực hiện được. Cái gì? Thái độ phục vụ của khách sạn các người bây giờ là thế này sao? Ngay cả đuổi một người cũng không làm được. Vị khách này là hội viên VIP tôn quý của khách sạn chúng tôi. Chúng tôi sẽ không vì ngài mà đắc tội với hắn đâu. Cái gì? Ngươi nói hắn là VIP? Ngươi không nhầm chứ? Hắn chính là người nhà chúng ta. Một tên ở rể bất tài vô dụng. Chỉ cần cậu Tống nguôi giận, đuổi thì đuổi thôi. Cái đức hạnh ấy mà. Làm sao có thể là hội viên được chứ? Người biết ta là ai không? Ta là đại thiếu gia nhà họ Tống, vừa du học trở về. Đừng nói là đuổi một người, ta bảo ngươi đánh gãy chân hắn, ngươi cũng phải làm theo cho ta. Ngài là đại thiếu gia nhà họ Tống. Chính xác. Nếu ngươi không biết ta là ai, sao lại đổi phòng kim cương ta đã đặt thành cái phòng tôn quý Quỳnh Hợp Quán Nguyệt các này chứ? Chỉ bằng ngươi, một tên du học về nước, thư ký Tôn, thư ký của hội trưởng Từ, chẳng có chút công trạng nào đột phá ra chi tử, cũng xứng đặt phòng hạng sang nhất, phòng tổng thống cao cấp nhất của khách sạn Nhạc Khải chúng ta sao? Chú Tôn, tôi biết ngài là thư ký của hội trưởng Từ, là người làm việc thực tế, không coi trọng những công tử nhà giàu như chúng tôi. Nhưng nếu tôi cũng không xứng đến đây, vậy thì còn ai xứng đến đây nữa? Hơn nữa, ngài chẳng phải vẫn cho tôi vào đây sao? Còn đặc biệt phái quản lý ra đón chúng tôi. Ta khinh. Ngươi tưởng căn phòng này là chuẩn bị cho ngươi sao? Căn phòng này là chúng tôi đặc biệt chuẩn bị cho công tử Thẩm. Nếu không phải nhờ phúc của công tử Thẩm, cả đời ngươi cũng đừng hòng vào đây. Cái gì? Đùa kiểu gì vậy? Hắn Thẩm Kỳ Lân có thân phận gì mà có tư cách vào đây? Công tử Thẩm là bằng hữu của hội trưởng Từ chúng tôi, cũng là VIP tôn quý nhất của khách sạn Nhạc Khải chúng tôi. Cậu ấy đương nhiên có thể đến bất cứ lúc nào. Còn ngươi, nếu còn gây sự nữa, đừng trách ta không nể mặt cha ngươi mà đuổi ngươi ra khỏi khách sạn. Không ngờ con rể ta lại giỏi giang đến vậy, lại còn quen biết cả hội trưởng Từ của Thương hội Trung Châu. Ta thật sự lú lẫn rồi. Thì ra căn phòng này thật sự là do con đặt. Ta thật sự đã trách nhầm con rồi. Anh rể, hóa ra anh thật sự quen biết hội trưởng Từ sao? Đơn đặt hàng 10 tỷ của Thương hội Trung Châu. Lúc đó tôi gọi điện, cô không phải đang nhìn sao? Lúc đó không tin, bây giờ sao lại tin rồi? Anh rể, em xin lỗi mà. Em không biết anh lại lợi hại như vậy. Xin lỗi Kỳ Lân. Trước đây là tôi hiểu lầm anh. Chúng ta là vợ chồng, có gì mà phải hiểu lầm chứ? Con rể tốt, đã quen biết hội trưởng Từ, lại còn xin được cho Thư Nhi đơn hàng 10 tỷ. Vậy chắc chắn con có một công việc tốt rồi. Thu nhập hiện tại là bao nhiêu vậy? Tôi không có việc làm. Bây giờ tôi chỉ muốn ăn không ngồi rồi. Còn về thu nhập, không tính được. Ra là bây giờ anh vẫn chưa có việc làm sao? Người ta hội trưởng Từ thấy anh là người quen, nể mặt anh, cho ăn tạm vài bữa thôi. Thật sự coi mình là nhân vật tầm cỡ rồi. Nói cho cùng, chẳng phải vẫn là một tên vô lại chỉ biết ăn bám thôi sao? Hắn nói thật đấy. Đại khái là vậy. Cũng gần giống như vậy. Đồ bỏ đi vẫn hoàn đồ bỏ đi. Chỉ dựa vào việc bám váy từ hội trưởng, có thể đắc ý được bao lâu? Có một ngày, người ta không vui, một cước đá bay mi. Còn tưởng là nhân vật gì cơ chứ? Hóa ra, vẫn chỉ là tên tép diêu mặc người ta nhào nặn. Thôi gì, đừng chấp nhặt với loại người này. Tôi nghe nói, đồ trong Vạn Duyệt rất tuyệt, toàn là hàng hiệu. Tôi đưa hai người đi dạo, cho khuây khỏa.
Tống thiếu quả nhiên đáng tin cậy. Người vừa đẹp trai vừa lắm tiền, lại còn là quý tộc. Thư Nhi, con nói có phải không? Hai người cứ đi dạo đi, tôi còn phải về công ty. Tôi không đi đâu. Tôi đã hẹn người ta đánh cờ rồi, cũng không đi. Hai người, nhất là con. Ta nói con bé này, sao con lại không biết điều như vậy? Thật là tức ngủm ta mà. Mẹ đừng giận. Chị bận việc, con đi cùng mẹ. Được, chúng ta đi. Hôm nay đã nói là tôi mời. Dì cứ chọn đồ gì dì thích, đừng khách sáo với tôi. Tống thiếu thật chu đáo. Giá mà ta có chàng rể nào như Tống thiếu thì tốt biết mấy. Em giận rồi sao? Em không giận. Thật sự là công ty có việc. Anh đi cùng ba về đi, tôi đi trước đây. Lòng dạ đàn bà khó đoán. Thật khó hiểu. Mấy hôm nữa là sinh nhật của Thư Nhi. Con gái mà, hay thích sĩ diện. Lúc đó con tặng thứ gì đó tốt tốt, thể hiện cho tốt vào. Chắc chắn sẽ dỗ dành được con bé. Vâng, con biết rồi ba. Tiên sinh muốn mua gì? Dây chuyền. Mẫu này là mẫu hiện đang bán chạy nhất cửa hàng chúng tôi. Giá khuyến mãi 3.000, ngài thấy thế nào? Cái này trông nhỏ mọn quá vậy. Lấy đồ tốt nhất cửa hàng các người ra xem nào. Tốt nhất sao? Cứ cái bộ dạng nghèo kiết xác này của anh. Đây là bảo vật trấn điếm của chúng tôi, Hải Lam Chi Nguyệt, trị giá 3 triệu. Anh mua nổi không? Không mua nổi thì tôi không được xem sao? Sao cửa hàng lớn như vậy còn coi thường người khác nữa hả? Có biết tôn trọng người khác là gì không? Cả người anh chắc không quá 300 đồng đâu nhỉ? 3 triệu. Anh sờ nổi không? Cửa hàng chúng tôi không tiếp những vị khách nghèo kiết xác như anh. Nghèo kiết xác? Cô thấy tôi ăn mặc thế này, bảo vật trấn điếm như này của cửa hàng các người, tôi mua một hơi 10 cái cũng được. Ngài đẳng cấp cao vậy sao? Vậy cửa hàng nhỏ bé của chúng tôi không tiếp nổi ngài rồi. Ngài đi chỗ khác đi. Người này đúng là mặt dày, không có tiền còn cứ thích làm màu. Đúng vậy, nhìn cái bộ dạng nghèo nàn của hắn kia, nhìn là biết không phải người giàu rồi. Cũng chẳng thấy xấu hổ sao? Cái dây chuyền này hôm nay tôi nhất định phải mua cho được. Tôi cho các người thấy cái gọi là vung tiền như rác. Nói khoác thì ai chẳng biết. Nếu người mua được bảo vật trấn tiệm này thì ta sẽ ăn cái hộp trang sức này. Đừng, cái hộp trang sức này ta lại khá ưng ý. Người ăn rồi ta lấy gì đựng trang sức? Thôi thôi, không có tiền mua thì cút nhanh đi. Ai nói tôi không mua? Quẹt thẻ. Cái thẻ của ngươi chắc chẳng có nổi 200 đồng đâu nhỉ? Không có tiền thì về đi. Cần gì phải đợi đến lúc bị vả mặt chứ? Có tiền hay không quẹt thử là biết ngay. Quẹt không được, máy quẹt thẻ hỏng rồi. Hoặc là trả tiền mặt, hoặc là cút xéo. Ý gì đây? Ngươi cố ý phải không? Tiệm lớn thế này mà máy quẹt thẻ nói hỏng là hỏng sao? Tôi nói hỏng là hỏng. Đồ nghèo kiết xác này, rốt cuộc có tiền mặt không? Không có tiền thì cút. Ở đây còn có khách khác nữa. Đừng có ở đây làm lỡ chuyện kiếm tiền của bà đây. Ngươi ép ta đấy. Tự Cảnh Thiên, tiệm trang sức Thụy Hằng này là của ngươi phải không? Ta đến mua dây chuyền cho vợ ta, vậy mà lại không quẹt thẻ được. Ý gì đây? Ngài chờ chút, tôi lập tức cho thư ký Tôn đến xử lý. Nhanh lên. Còn từ hội trưởng nữa cơ đấy. Làm bộ làm tịch cái gì chứ? Giả vờ cũng không giống tí nào. Người ta từ hội trưởng ngày ngày bận trăm công nghìn việc, nào có thời gian mà quản chuyện của cái chi nhánh nhỏ bé chúng ta. Ai dám vô lễ với Thẩm công tử? Ngài là thư ký Tôn của Thương hội Trung Châu. Chính là ngươi từ chối cho Thẩm công tử quẹt thẻ. Cái máy quẹt thẻ đó bị hỏng. Không có mà. Ngươi lừa ai đấy? Ta vừa mới quẹt thẻ mua một cái vòng tay. Rõ ràng máy quẹt thẻ vẫn tốt, vẫn dùng được mà. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Tôi tưởng ngày ấy không mua nổi chứ. Thẩm công tử sao có thể không mua nổi chứ?
Ngài ấy bằng lòng đến cửa hàng chúng ta mua đồ. Đó là đã coi trọng chúng ta rồi. Loại người như ngươi chỉ nhìn bề ngoài mà đánh giá người khác, lập tức sa thải. Thư ký Tôn, tôi sai rồi. Cho tôi thêm một cơ hội nữa đi. Thẩm công tử, ngài đại nhân đại lượng đừng chấp kẻ tiểu nhân. Tha cho tôi đi, tôi không dám nữa đâu. Vừa rồi ai nói muốn ăn hộp trang sức? Thẩm công tử, cái hộp trang sức này tôi có thể không ăn không? Cái hộp trang sức này ta lại khá ưng ý. Đừng để cái miệng cẩu coi thường người khác của ngươi làm ồ uế nó. Còn không mau gói lại cho thẩm công tử. Quẹt thẻ đi. Thẩm công tử, hôm nay đã đắc tội, dây chuyền này cứ tặng ngài luôn vậy. Vậy không được. Ta mua quà sinh nhật cho vợ ta, đương nhiên là ta phải trả tiền. 9.999 tỷ, 97 triệu. Thẩm công tử, thẻ hắc kim chí tôn của ngài đây. Đúng rồi, 2 ngày nữa là sinh nhật vợ tôi, lại phải làm phiền ngài một chút. Thẩm công tử cứ yên tâm, tôi sẽ ở khách sạn Nhạc Hải chuẩn bị một bữa tiệc thịnh soạn, cung kính nghênh đón thẩm công tử và phu nhân. Được. Vậy tôi đi trước. Thẩm công tử đi thong thả. Alo ba, có chuyện gì vậy? Kỳ Lân, ba gặp chút chuyện, con mau tới đây. Vâng, con tới ngay. Tôi nói này lão Lâm, ông làm hỏng bộ cờ tướng của tôi, rốt cuộc có đền không? Đền chứ. Xin lỗi ông Vương, tôi thật sự không cố ý. Không cố ý thì không cần đền sao? Ông có biết bộ cờ của tôi làm bằng gì không? Gỗ hoàng hoa lê đấy. Trời ơi, hoàng hoa lê. Cái này là tấc gỗ tấc vàng đấy. Lão Lâm, lần này chắc ông đền không nổi rồi. Ông đừng tưởng ông chỉ làm hỏng một quân cờ. Đây là cả một bộ đấy, ông biết không? Hôm nay ông phải đền tôi tiền cả bộ. Nếu không tôi sẽ báo cảnh sát bắt ông. Đừng. Tôi vừa rồi đã gọi điện cho con rể tôi rồi. Đợi Kỳ Lân tới rồi chúng ta cùng bàn bạc. Gọi điện thoại rồi sao? Người đâu? Đâu rồi? Tới ngay. Sao vậy? Kỳ Lân, chính là ba. Đây chính là thằng con rể ở rìa nhà ông. Nhìn cái bộ dạng nghèo kết xác của nó kia, nó còn chẳng đền nổi cái hộp đựng cờ của tôi đâu. Vị đại gia này, có vấn đề gì ông cứ nói với tôi là con rể ông ấy, tôi sẽ giải quyết thay ông ấy. Cái hộp đựng cờ này của tôi làm bằng gỗ hoàng hoa lê, là đồ cổ truyền lại từ trong cung đình nhà Thanh. Con trai tôi đã bỏ ra hơn 6 triệu ở buổi đấu giá để mua tặng tôi. Vô giá đấy. Anh đền nổi không? Không phải chỉ 6 triệu thôi sao? Đền tiền cho ông là được chứ gì. Đây là đồ cổ nhà Thanh, chỉ có một bộ duy nhất, hàng tuyệt bản rồi. Anh tưởng chỉ cần đền tiền là xong sao? Anh còn chả có chỗ mà mua đâu. Vậy ông muốn thế nào? Tôi muốn thế nào? Tôi nghe nói con gái lão Lâm có mở một công ty nhỏ, cũng tạm được, miễn cưỡng dùng nó để trừ nợ đi. Ra là ông đang tống tiền đấy sao? Tống tiền đấy thì anh làm được gì tôi? Chỉ bằng cái thằng con rể vô dụng như anh thì làm gì được tôi? Hôm nay chỉ có 2 con đường. 1, lão già kia đi tù. 2, hoặc con vợ anh giao công ty ra đây. Đừng, lão Vương, chúng ta đều là bạn già, cần gì phải vậy? Ngông cuồng quá. Thật sự coi trời bằng vung sao? Vương pháp, tôi nói cho anh biết, con trai tôi là thanh đồng chiến tướng, năm xưa từng theo Kỳ Lân Vương đánh trận thắng lợi đấy. Ở cái đất này, con trai tôi chính là Vương Pháp. Ta đây chính là cha của Vương Pháp. Sao? Không phục hả? Tin hay không ta gọi con trai ta đến đây, trong nháy mắt ta sẽ xử lý hắn. Lão Vương, đừng như vậy. Chúng ta có chuyện gì thì từ từ thương lượng. Kỳ Lân, ngươi không biết đó thôi, con trai hắn là Vương Kiến Long, dựa vào thân phận thanh đồng chiến tướng, làm trời làm đất, chẳng ai dám chọc vào. Nếu không, hắn thật sự sẽ tùy tiện kiếm cớ bắt người ta giam lại. Ba, cứ để hắn gọi, con muốn xem thử cha của Vương Pháp còn lớn hơn cả Vương Pháp hay sao? Được rồi,
Alo, Vương Tổng. Không phải, con trai. Ta là cha ngươi đây. Ta đang chơi cờ ở công viên. Lão Lâm đầu tử làm hỏng bộ cờ tướng của ta. Ngươi mau đến đây xử lý cho ta. Giờ phải làm sao đây Kỳ Lân? Hay là tôi gọi điện cho Thư Nhi bàn bạc xem sao? Ba đừng sợ. Bây giờ là xã hội pháp quyền, chúng ta đứng đắn làm việc ngay thẳng. Tôi không tin bây giờ còn có kẻ bẻ cong sự thật, tống tiền được. Thằng nào không biết điều. Vương Kiến Long, Thanh Đồng chiến tướng, dám bắt nạt ba tôi. Thì ra là ngươi, thằng rể vô dụng nhà họ Lâm. Chính là ngươi phá hỏng bộ cờ tướng quý giá của ba ta. Đúng vậy. Không phải, con trai, là cha vợ hắn. Ngươi xem bộ cờ này bị làm cho thành cái gì luôn rồi. Phá hoại tài sản. Lâm lão đầu, đi theo ta một chuyến. Đừng. Kỳ Lân, chỉ là hỏng một bộ cờ thôi mà ngươi lại muốn bắt người luôn. Quá đáng rồi đấy. Chẳng lẽ quyền thế trong tay ngươi còn lớn hơn cả vương pháp hay sao? Đương nhiên, lão tử ta là Thanh Đồng chiến tướng. Thanh Đồng chiến tướng của Hoàng Kim Bạch Ngân. Ngươi nói quyền lực của ta có lớn không? Hoang đường. Thẩm Kỳ Lân, ngươi chỉ là một tên phế vật, còn dám nói chuyện vương pháp với ta. Thật sự buồn cười. Ta nói cho ngươi biết, hôm nay ngươi lập tức quỳ xuống cho ta, khấu đầu 3 cái, sau đó bồi thường theo lời ba ta nói. Nếu không, đừng nói là cha vợ ngươi, kể cả ngươi, hôm nay cũng đừng hòng trở về nguyên vẹn. Được. Nếu ngươi dùng quyền thế ép tôi, vậy thì tôi nói cho ngươi biết, hôm nay ngươi không động vào tôi được một sợi lông, bởi vì quyền thế của tôi lớn hơn ngươi gấp nhiều lần. Thẩm Kỳ Lân, ngươi có phải tự coi mình là Kỳ Lân Vương rồi không? Não ngươi có bệnh à? Ngươi ảo tưởng như vậy, nhà ngươi có biết không? Con trai, thằng này muốn quyền lực đến phát điên rồi, xuất hiện ảo giác luôn rồi. Con trai, lại đây, giúp lão tử dạy dỗ cái thằng mất dạy, không biết trời cao đất dày này một bài học. Được thôi, vậy hôm nay ta sẽ dạy dỗ ngươi một trận, cho ngươi một bài học nhớ đời. Nhi tử, con không sao chứ? Thanh Đồng chiến tướng chỉ vậy thôi sao? Tao thấy mày như hành lá chấm tương ấy. Thằng nhãi, dám đánh con trai tao, tìm hùng. Thẩm Kỳ Lân, mày dám đánh tao, hôm nay mày xong đời rồi. Xong đời rồi. Tôi sợ thật đấy. Tao muốn xem mày làm thế nào cho tao xong đời. Mày cứ đợi đấy, tao sẽ gọi điện thoại cho người đến ngay. Hôm nay mày ngủ chắc. Ngủ chắc rồi. Làm cái gì thế? Sợ đại tiểu thư, cô đến thật đúng lúc. Thẩm Kỳ Lân thằng nhãi này, lần trước phá hỏng yến tiệc Sở ra, lần này lại làm hỏng bộ cơ tướng quý giá của ba tôi, còn chống đối lại việc bắt giữ, đánh tôi bị thương. Nhất định phải trừng trị nghiêm khắc. Sợ đại tiểu thư, cô xem bộ cờ tướng của tôi bị nó làm cho ra nông nỗi này rồi. Cô xem. Thẩm Kỳ Lân làm hỏng đầu của người khác thì phải bồi thường. Đánh người là ngươi sai rồi. Gia tộc lớn nhà các người là thế này sao? Không hỏi nguyên do, không nói đạo lý, chỉ là làm hỏng một bộ cờ tướng thôi mà hắn ta lại lạm dụng quyền lực, muốn tập đoàn Lâm Thị bồi thường. Tôi không đồng ý, hắn ta liền muốn bắt bố vợ tôi vào tù. Sợ đại tiểu thư, đây chính là vương pháp trong mắt cô sao? Vương Kiến Long, anh làm như vậy quả thật có chút quá đáng. Sợ đại tiểu thư, tôi sai rồi, tôi không phải là muốn dạy dỗ hắn ta, thay cô xả giận đó sao? Thừa hơi. Bộ cờ tướng này bao nhiêu tiền? 6 triệu. 6 triệu tôi thay hắn ta trả. Anh mau dẫn ba anh rời khỏi đây đi. Chuyện này cứ coi như xong. Sợ đại tiểu thư, anh còn vấn đề gì nữa không? Hết rồi. Vậy còn không mau cút đi. Được, không. Đa tạ Sở đại tiểu thư chủ trì công đạo. Cô lắm chuyện thật đấy. Thẩm Kỳ Lân, chuyện này tôi đã dàn xếp ổn thỏa cho cậu rồi, nhưng tôi hy vọng sau này cậu ít gây chuyện thôi. Dù sao cũng không phải lúc nào cũng có tôi tình cờ đi ngang qua có thể ra tay cứu giúp đâu. Tôi thật sự cảm ơn cô. Hôm nay nếu cô không đến,
Cái mạng nhỏ của Vương Kiến Long hắn coi như xong rồi. Thẩm Kỳ Lân, đây là lần thứ 2 tôi giúp cậu. Tôi cho cậu thêm một cơ hội cuối cùng, cầu cứu tôi. Nhưng khi cơ hội đó dùng hết, cậu và tôi coi như huề nhau, không còn dây dưa gì nữa. Tống thiếu, hôm nay thật sự làm phiền cậu quá. Còn dẫn chúng tôi đi trung tâm thương mại, mua nhiều đồ tốt như vậy. Thật sự ngại quá đi mất. Chỉ vài chục vạn thôi mà, đều là tiền lẻ. Gì, chỉ cần gì vui là được rồi. Giá mà có được chàng rể tốt như cậu thì tốt biết mấy. Tiếc là Thư Nhi đã kết hôn rồi. Kiều Kiều thì còn lại không ưng. Hai người đã về rồi. Lâm Thư, con xem Tống thiếu gia kia, hôm nay mua nhiều quà như vậy. Cái đồng hồ này là thứ mà tên nghèo hèn kia của con có thể bì được sao? Mẹ, sao lại nói vậy chứ? Phải rồi, Lâm Thư, nghe nói vài hôm nữa là sinh nhật cô. Tôi có mua quà cho cô, không biết cô có thích không? Sợi dây chuyền này tận 200.000 đấy. Tống thiếu gia đối với chị thật tốt, ngưỡng mộ quá đi. Tống thiếu, cái này quý giá quá, tôi không nhận được. Tôi không có ý gì, chỉ là cảm thấy dây chuyền này rất hợp đấy, cô cứ nhận đi. Tôi thật sự không thể nhận được. Con gái con nói gì thế? Tống thiếu có lòng tốt thế này, đừng phụ lòng chứ. Con mà không nhận thì mẹ nhận thay con. Mẹ ơi. Phải rồi, tiệc sinh nhật của cô cứ để tôi sắp xếp cho. Sinh nhật của cô ấy liên quan gì anh? Tôi sắp xếp xong rồi, không cần người ngoài như anh bận tâm đâu. Được rồi, đến lúc đó có gì cần giúp cứ đến nhờ tôi nhất định sẽ giúp. Dù sao cũng là sinh nhật của cô ấy, không thể qua loa được. Dù cậu có nhiều mối quan hệ, nhưng chắc cũng không giúp được mấy nhỉ. Cẩn thận mất mặt. Không cần anh lo. Chủ thượng, ngài có gì căn dặn? Tống Chấn Đỉnh kia, tên công tử bột bất tài vô dụng ấy, dám mơ tưởng đến vợ ta. Ngươi đi dạy dỗ hắn cho ta. Vâng chủ thượng. Vậy, có cần khiến hắn biến mất một cách thần không biết quỷ không hay không? Không cần đến mức đó. Dạy dỗ hắn một chút là được. Vâng, tôi đi làm ngay. Các người biết ta là ai không? Ta là đại thiếu gia nhà họ Tống đấy. Ta muốn biết kẻ đứng sau ngươi là ai. Đại thiếu gia Tống thì là cái thá gì? Trước mặt chủ thượng chúng ta, ngươi chẳng là cái đinh gì cả. Chính là đánh ngươi Tống Chấn Đỉnh. Dám chọc giận chủ thượng chúng ta, đánh ngươi một trận coi như nhẹ. Tôi sai rồi. Ta cảnh cáo ngươi, sau này tránh xa Lâm đại tiểu thư ra. Nếu không, ta lấy mạng ngươi. Đi thôi. Khỉ gió. Ai đó? Nếu để lão tử biết được, chân của ta. Lũ ngu các ngươi chạy đi đâu rồi? Lão tử bị đánh rồi, làm vệ sĩ kiểu gì vậy, thiếu gia? Chúng tôi vừa bị một đám người không rõ lai lịch đánh, giờ mới thoát ra được. Đừng nói nhảm nữa, mau đến đón ta. Ta không cử động được nữa rồi. Rốt cuộc là ai vậy? Chắc không phải Thẩm Kỳ Lân chứ? Hắn làm sao có thể tìm được một đám tay sai lợi hại như vậy? Lẽ nào lại có nhân vật lớn nào để ý Lâm Thư? Cái này, xem ra buổi tiệc sinh nhật của Lâm Thư này ta không thể đi được rồi. Kỳ Lân Hạm. Đây chính là tọa giá khi Kỳ Lân Vương trở về. Kỳ Lân Hạm. Không ngờ có một ngày tiệc sinh nhật của tôi lại được tổ chức ở đây. Kỳ Lân, anh thật sự quá lợi hại. Cảm ơn anh. Không có gì, em thích là tốt rồi. Đây chính là tọa giá của Kỳ Lân Vương, Kỳ Lân Hạm.
Anh rể, anh có quan hệ gì mà lại tổ chức tiệc sinh nhật cho chị ở đây vậy? Xem ra trước đây chúng ta đã xem thường anh rồi. Thằng nhãi Thẩm Kỳ Lân này, sao lại có mặt mũi lớn vậy chứ? Mã Tiểu Lan, đây chẳng phải là hoa khôi trường chúng ta ngày trước, đại mỹ nhân Lâm sao? Tiểu Lan, không ngờ cô cũng đến đây. Đừng gọi tôi như vậy. Tôi là đại tiểu thư của Mã gia, một trong tứ đại gia tộc đấy. Cô ở trước mặt tôi thì là cái thá gì? Nếu không phải trường quý tộc của chúng ta bị đánh bom, tôi mới không học ở cái trường của các người. Cô còn tưởng cô thật sự có tư cách làm bạn học của tôi sao? Tiểu Lan, trước đây cô đâu có như vậy. Đừng nhắc đến chuyện trước kia với tôi. Khi tôi vui vẻ, tôi mới diễn kịch bạn học thân thiết với cô. Cô lại tưởng thật rồi, chỉ là một Lâm gia còn con, cũng muốn bám víu quan hệ với tôi sao? Ngươi xứng sao? Ngươi nói bậy bạ gì đó. Thôi nào Kỳ Lân, chúng ta đi thôi. Lâm thư ta nói cho người biết, đừng tưởng nhờ phúc của hội trưởng thương hội, tại Kỳ Lân điện của Kỳ Lân Vương tổ chức một bữa tiệc sinh nhật là Lâm gia các ngươi có thể leo lên hàng hào môn rồi. Ta hôm nay đến đây chính là để nói cho ngươi biết, khoảng cách giữa ngươi và ta có sự tồn tại vạn dặm hào quang của ta. Ngươi vĩnh viễn đừng hòng làm nhân vật chính trên đài. Thật buồn cười ngu mất. Mã gia phải không? Chỉ dựa vào Mã gia các ngươi còn không xứng sách giày cho Lâm thư. Đừng tưởng ta không biết, là hội trưởng thương hội muốn khao thưởng những người từng ra chiến trường mới cho ngươi dẫn theo gia quyến đến đây mở mang tầm mắt. Nếu không phế vật vô dụng như ngươi, cả đời cũng đừng hòng đến nơi cao cấp thế này. Còn ngươi Lâm thư, ngươi sa đọa đến mức nào rồi? Mèo mà gà đồng gì cũng tùy tiện gả đi. Ngươi đê tiện đến mức nào hả Lâm đại tiểu thư? Mã Tiểu Lan, ta và ngươi dù sao cũng là bạn học. Ngươi nói như vậy có phải hơi quá đáng rồi không? Kỳ Lân chúng ta dù sao cũng là người từng ra chiến trường vì quốc gia. Còn Kỳ Lân nhà chúng ta, ngươi không biết, còn tưởng ngươi gả cho Kỳ Lân Vương rồi chứ. Cái tên chồng nghèo kiết xác nhà ngươi cũng xứng gọi là Kỳ Lân sao? Tên chồng phế vật nhà ngươi trên chiến trường chẳng lập được công trạng gì, bầm dập trở về, ngươi còn dám khen hắn? Ngươi, đồ con rể phế vật, khiến chúng ta cũng phải mất mặt theo. Ta có lập chiến công hay không, ngươi không có tư cách biết. Ta là thân phận gì cũng không cần nói cho ngươi biết. Ta chỉ nói cho ngươi biết, cả 4 đại gia tộc các ngươi cộng lại, trong mắt ta còn chẳng bằng cái rắm. Nói khoác ai chẳng biết. Ta còn nói ta là phu nhân của Kỳ Lân Vương đây này. Cưới như ngươi, phu nhân Kỳ Lân Vương, muốn làm cũng chỉ có thể là Lâm thư. Chỉ dựa vào nàng ta. Đợi lát nữa tại yến tiệc, trước mặt các vị khách quý, ta xem ngươi còn mặt mũi nào nói được những lời hoang đường đến cực điểm như vậy. Kỳ Lân, vừa rồi sao huynh có thể nói như vậy chứ? Ta nói thật, chỉ có em mới xứng với Kỳ Lân Vương. Xứng với không xứng, chẳng phải cũng gả cho tên phế vật này sao? Thật đúng là uổng phí con gái ta, gen tốt như vậy. Hôm nay là sinh nhật con gái, bớt nói vài câu đi. Chào anh. Nào cạn ly. Lâu rồi không gặp Vương tổng. Dạo này vẫn khỏe chứ? Dạo này đang bận dự án lớn nào vậy? Tôi cũng là lần đầu đến đây. Thưa quý vị quan khách, cảm ơn mọi người hôm nay đã đến tham dự tiệc sinh nhật của Lâm đại tiểu thư. Thương hội Trung Châu với tư cách là đơn vị tổ chức yến tiệc, rất hân hạnh. Bây giờ yến tiệc bắt đầu. Mong rằng quý vị sẽ uống rượu thỏa thích và cảm thấy như đang ở nhà. Được rồi, lại đây. Nhà họ Lâm đây là leo lên cành cao rồi sao? Với địa vị của nhà họ, thế mà lại có thể để Thương hội Trung Châu tổ chức tiệc sinh nhật trên Kỳ Lân hạng. Sự phân chia quyền lực của giới quý tộc sẽ không bắt đầu lại từ đầu chứ? Nghe nói nhà họ Lâm mới tìm được một chàng rể, là một tên lính quèn chưa lập được công trạng gì. Liệu tên lính quèn này có phải là một nhân vật tầm cỡ nào đang ẩn mình không? Nếu không thì tại sao nhà họ Lâm lại đột nhiên trở nên oai phong như vậy? Thư Nhi, sinh nhật vui vẻ. Đây là món quà tôi đặc biệt chuẩn bị cho em, mong em thích nó. Cảm ơn. Đây là Hải Lam Chi Nguyệt của Thụy Hằng. Em thích chứ? Thích. Nhưng mà Hải Lam Chi Nguyệt lại là bảo vật trấn tiệm của họ. Làm sao anh có được nó?
Trước đây tôi đã từng cứu ông chủ tiệm trang sức đó. Đây là quà cảm ơn mà ông ấy tặng. Quà cảm ơn, dùng món quà này làm quà cảm ơn cũng quá quý giá rồi. Dù sao thì mạng người là vô giá mà. Điều đó cũng đúng. Kỳ Lân, cảm ơn anh đã làm rất nhiều điều cho em. Em thích là tốt rồi. Thẩm công tử quả nhiên hào phóng. Thẩm công tử trẻ tuổi tài cao, tương lai thật sự không thể đo lường được. Đâu có, tôi chỉ là một kẻ vô công dỗi nghề thôi. Thẩm công tử quá khiêm tốn rồi. Lâm Thư, hôm nay là sinh nhật của cô. Tôi kính cô một ly. Cảm ơn Mã đại tiểu thư. Cảm ơn gì chứ? Chúng ta đều là bạn học cũ mà. Ngày nào đó cô leo lên được Kỳ Lân Vương thì Mã gia tôi còn phải nhờ cô giúp đỡ đấy. Cô, nói bậy bạ gì vậy? Đừng ngại ngùng chứ. Vừa rồi chẳng phải chính cô nói vị trí Kỳ Lân Vương phu nhân chỉ có Lâm Thư cô mới xứng đáng sao? Khẩu khí thật lớn. Thật là quá kiêu ngạo. Tôi không có, đó là điều đương nhiên. Ngoài Lâm Thư ra, không ai xứng đáng với vị trí Kỳ Lân Vương phu nhân. Kỳ Lân. Trong lòng tôi lại có chút nghi hoặc. Lâm đại tiểu thư đã kết hôn rồi, lại còn gả cho một tên phế vật chẳng có gì. Cô thật sự coi mình là tiên nữ trên trời sao? Kỳ Lân Vương cao quý đến nhường nào? Làm sao là người có thân phận, địa vị thấp kém như cô có thể xứng với? Kỳ Lân Vương thích người như thế nào? Là chuyện cô có thể xen vào sao? Nếu Kỳ Lân Vương mà để ý đến cô ta thì tôi tự tát vào mặt mình. Hành trưởng ngân hàng thế giới Nam Diệp đến. Minh chủ thất tinh Minh Tề Vũ đến. Thần chứng khoán người giàu nhất thế giới Nhiếp Đông đến. Tề Vũ vâng mệnh Kỳ Lân Vương đến gặp Lâm đại tiểu thư, dâng tặng một căn biệt thự trị giá 1000 tỷ. Nam Diệp vâng mệnh Kỳ Lân Vương kính dâng Lâm đại tiểu thư khoản vay không giới hạn, một thẻ đen viết chí tôn. Nhiếp Đông vâng mệnh Kỳ Lân Vương kính dâng Lâm đại tiểu thư một chuỗi huyết ngọc lưu ly. Thật là hào phóng, quả nhiên là Kỳ Lân Vương. Tôi cứ tưởng Thẩm Kỳ Lân có bản lĩnh gì chứ, hóa ra là Kỳ Lân Vương thích vợ hắn ta. Tên phế vật ở rể, quả nhiên là đồ vô dụng. Trời ơi, tôi không nghe nhầm đấy chứ. Nhiều nhân vật lớn như vậy, thế mà lại là người của Kỳ Lân Vương phái đến tặng quà cho Thư Nhi nhà chúng ta. Tôi không phải đang nằm mơ đấy chứ. Lâm Kiều, con véo mẹ xem, có phải thật không nào? Mẹ, con cũng thấy mình như đang mơ vậy. Hay mẹ véo con xem sao? Đâu? Là thật. Tế Minh chủ, mọi người có nhầm lẫn gì không? Kỳ Lân Vương tôn quý đến nhường nào, mà Lâm Thư chỉ là một tổng giám đốc nho nhỏ của tập đoàn Lâm Thị. Sao Kỳ Lân Vương lại đi tặng quà cho cô ta được? Mã đại tiểu thư, cô đang nghi ngờ quyết định của Kỳ Lân Vương sao? Không, tôi nào dám nghi ngờ quyết định của Kỳ Lân Vương chứ. Tôi chỉ muốn làm rõ tình hình thôi. Lỡ như thật sự nhầm lẫn mệnh lệnh của Kỳ Lân Vương, mấy vị đại nhân cũng khó bề ăn nói phải không? Ý của Mã tiểu thư là mấy người già chúng tôi lú lẫn rồi, đến mức nhầm lẫn cả mệnh lệnh của Kỳ Lân Vương. Tôi thật sự không có ý đó. Mã đại tiểu thư, nếu cô đã có bản lĩnh đến vậy, đến cả lời của Kỳ Lân Vương mà cô cũng dám nghi ngờ, vậy thì chuyện khoản vay cô tự lo liệu đi. Nam hành trưởng, tôi nào dám nghi ngờ ngài chứ. Chúng tôi đến để chúc mừng Lâm đại tiểu thư, vậy mà cô lại gây rối, làm mọi người mất hứng. Cô nên xin lỗi chủ nhân của bữa tiệc này. Tôi xin lỗi. Xin lỗi con tiện nhân Lâm Thư đó. Cô bảo cô xin lỗi là đã nể mặt cô rồi. Lắm lời cái gì? Lâm đại tiểu thư, tôi không nên gây rối ở bữa tiệc của cô. Nể tình chúng ta là bạn học bao nhiêu năm nay, tha thứ cho tôi được không? Bỏ đi, dù sao thì cô và tôi cũng chẳng có gì giao thiệp, sau này đừng qua lại nữa là được. Ai thèm qua lại với cô chứ? Vừa rồi là ai mạnh miệng nói muốn tự tát mình 1000 cái tát vậy? Thẩm Kỳ Lân, ngươi đừng gây sự. Sao hả? Muốn nuốt lời sao? Mọi người ở đây đều nghe rõ một. Là ai gây áp lực liên tục sỉ nhục Lâm Thư nhà chúng tôi vậy? Cái gì? Cô dám sỉ nhục Lâm đại tiểu thư? Cô chán sống rồi phải không?
Tế minh chủ, ta sai rồi. Ta lỡ lời rồi. Ta có mắt như mù. Ta nói sai rồi. Được chưa? Ta đã tự tát mình rồi. Cứ nhẹ nhàng cho qua như vậy, làm sao thể hiện được thành ý xin lỗi của Mã đại tiểu thư ngươi? Ngươi rốt cuộc muốn thế nào? 100 cái tát, một cái cũng không được thiếu. Ngươi đừng được đằng chân lên đằng đầu. Còn chờ gì nữa? Còn không mau làm theo lời Thẩm công tử. Hài lòng chưa? Ngươi cũng hư thật đấy. Ngươi bắt nạt Mã đại tiểu thư như vậy, cẩn thận sau này sẽ trả thù ngươi. Sợ gì chứ? Có Kỳ Lân Vương chống lưng cho Lâm đại tiểu thư, nàng ta không dám đâu. Hôm nay chỉ là cho ngươi một bài học, sau này còn dám coi thường Lâm gia, bắt nạt Lâm thư thì không chỉ đơn giản là tát đâu. Ta không dám nữa. Hôm nay cũng đã vui đủ rồi. Yến tiệc đến đây là kết thúc thôi. Thư nhi đi thôi. Cung tiến Thẩm công tử và Lâm đại tiểu thư. Dám trước mặt bao nhiêu người như vậy, làm ta mất mặt. Kỳ Lân Vương ta không dám đắc tội. Ngươi một tên phế vật ở rể, tao còn sợ mày nữa sao? Thẩm Kỳ Lân, ngươi cứ đợi đấy. Trời ơi, Kỳ Lân Vương vậy mà tổ chức tiệc sinh nhật ở trên Kỳ Lân hạm cho tỷ tỷ. Còn phái nhiều người như vậy đến tiệc sinh nhật tặng quà. Cảnh tượng này thật sự quá hoành tráng. Không hổ là con gái của ta. Ta đã nói rồi mà. Thư nhi đó là muốn bay lên cành cao làm phượng hoàng. Đúng rồi, Thư nhi, con làm thế nào mà gặp được Kỳ Lân Vương vậy? Con căn bản không quen biết Kỳ Lân Vương. Hôm nay con cũng rất ngạc nhiên. Thật sự không ngờ Kỳ Lân Vương lại trước mặt bao nhiêu người như vậy tặng quà cho con. Thật sự là quá long trọng. Vậy cũng không sao. Biết đâu là Kỳ Lân Vương ở buổi tiệc nào đó vô tình nhìn thấy con, liếc mắt một cái đã bị con thu hút rồi. Điều này không quan trọng. Quan trọng là đó chính là Kỳ Lân Vương đó. Con xem cái khí thế hôm nay xem. Ánh mắt mọi người nhìn con, đó là vừa hâm mộ vừa ghen tị đó. Mẹ nói làm con ngại quá. Có gì mà phải ngại chứ? Theo ta thấy, con hôm nay nhận được nhiều quà quý giá như vậy, có thể chính là sính lễ Kỳ Lân Vương tặng cho con đó. Ta chỉ chờ con gái gả vào hào môn để ta an tâm làm mẹ vợ của Kỳ Lân Vương. Nếu tỷ tỷ mà gả cho Kỳ Lân Vương thì cả nhà chúng ta, không, là cả 9 họ nhà ta đều có thể được tiêm miễn dịch trọn đời. Kháng virus rồi. Càng nói càng quá đáng rồi. Thư nhi nhà chúng ta đã kết hôn rồi. Kết hôn rồi thì đã sao? Cái tên phế vật Thẩm Kỳ Lân đó, tiền chẳng có, địa vị cũng không. Hắn xứng với Thư nhi sao? Đúng vậy. Thẩm Kỳ Lân so với Kỳ Lân Vương chỉ như một hạt bụi. Bám lấy tỷ tỷ tôi làm gì? Nghe rõ chưa, Thẩm Kỳ Lân? Ngày mai cậu đi cục dân chính ly hôn với nó đi, để nó còn gả cho Kỳ Lân Vương nữa. Đúng vậy. Nếu chị ấy gả cho Kỳ Lân Vương, con sẽ là em vợ của ngài ấy. Vừa nghĩ đã thấy thích rồi. Mẹ ơi, mẹ nói gì thế? Con sẽ không ly hôn đâu. Con điên rồi sao? Con gái, chẳng phải từ nhỏ con đã hâm mộ ngài ấy sao? Bây giờ khó lắm mới có cơ hội. Con đang làm gì thế hả? Đúng là vậy. Nhưng mà con đã kết hôn rồi thì không thể thế nữa. Dù Kỳ Lân không tài giỏi gì, nhưng anh ấy rất tốt với con. Nếu con ly hôn với anh ấy, người khác sẽ nói anh ấy thế nào chứ? Sau này anh ấy phải làm sao chứ? Con chỉ vì bảo vệ thằng vô dụng này, đến cả cơ hội gả cho Kỳ Lân Vương con cũng không cần sao? Mẹ tha rằng không có đứa con như con. Thật hết nói nổi. Sao số tôi lại khổ thế này? Này, mẹ ơi! Kỳ Lân ơi Kỳ Lân! Nếu anh là Kỳ Lân Vương thì tốt rồi. Nếu thật vậy thì sao? Đùa gì vậy chứ?
Anh là Kỳ Lân Vương. Anh trông nghèo hèn như thế. Anh cũng tên Kỳ Lân thì thôi đi. Bây giờ còn mạo danh ngài ấy. Đừng tưởng hôm nay ngài ấy không xuất hiện thì anh có thể giở trò nhé. Nói đến Kỳ Lân Vương, nghe nói tuần sau có tổ chức tiệc Ngọc Long Chân Tu. Đến lúc đó Kỳ Lân Vương chắc chắn sẽ xuất hiện tại bữa tiệc. Thật sao? Vậy tại bữa tiệc hôm đó có thể gặp Kỳ Lân Vương rồi? Có thì có thể. Nhưng với địa vị Lâm gia chúng ta ở Trung Châu Quốc này, e rằng không đủ tư cách tham gia yến tiệc long trọng như vậy. Vừa rồi là ai mạo danh Kỳ Lân Vương? Nếu người thật sự là Kỳ Lân Vương thì kiếm được một tấm thiệp mời dự tiệc Ngọc Long Chân Tu chắc không khó khăn gì đâu nhỉ. Chuyện này quá đơn giản. Thiệp mời chắc chắn có. Đến lúc đó các ngươi cứ đi theo tôi vào là được thôi. Lại nói khoác nữa. Ngươi cho dù có thân quen với hội trưởng thương hội Trung Châu thì yến tiệc long trọng như vậy đâu phải muốn dẫn ai vào thì dẫn. Tỷ tỷ, trong bữa tiệc sinh nhật của tỷ, 3 vị đại nhân tặng quà đó. Ngươi cứ tìm một trong số họ, chỉ cần dậm chân một cái là có thể khiến Trung Châu rung chuyển mấy cái. Ngươi đi xin họ thiệp mời. Họ nể mặt Kỳ Lân Vương chắc chắn sẽ không từ chối đâu. Chuyện này tỷ không muốn gặp Kỳ Lân Vương sao? Thôi được rồi, ta sẽ thử xem. Nếu chúng ta có thể lấy được thiệp mời dự tiệc Ngọc Long Chân Tu thì địa vị của Lâm gia chúng ta ở Trung Châu sẽ được nâng cao rất nhiều. Đối với việc gọi vốn của chúng ta cũng sẽ có ích rất lớn. Được rồi, bà, con sẽ cố gắng hết sức. Kỳ Lân, hay là hôm nay con tạm thời ra ngoài ở đi. Ta sợ mẹ con bé tính khí không tốt, về nhà lại nói những lời khó nghe, khiến con khó xử. Không sao đâu ba, con có chỗ ở bên ngoài rồi. Được, khổ cho con rồi. Con đi trước đây. Sáng sớm tinh mơ lại chạy đến cửa nhà tôi làm loạn. Cô có rảnh rỗi quá không vậy? Còn nhà anh nữa, tôi thật sự nghi ngờ loại người như anh có biết hai chữ xấu hổ viết như thế nào không? Anh có biết người sống bên trong là ai không? Còn ở đây giả vờ. Tôi có biết hay không thì liên quan gì đến cô? Tôi hiểu rồi. Anh cũng đến bái kiến Kỳ Lân Vương phải không? Tôi thấy hộp quà trên tay anh, bao bì cũng khá đẹp đấy. Nhưng mà chắc là bị cản lại rồi nhỉ. Tặng quà gì chứ? Đây là quà tôi biếu nhạc phụ. Giả vờ, anh cứ tiếp tục giả vờ đi. Đàn ông con trai như anh chẳng có bản lĩnh gì, còn sĩ diện nữa. Anh có thấy mất mặt không? Lười đôi co với loại người như cô. Thẩm Kỳ Lân, chuyện tối hôm qua đã lan truyền khắp cả Trung Châu rồi. Tuy ta rất đồng cảm với ngươi, nhưng trong chuyện này ta không thể giúp ngươi được. Muốn trách thì chỉ có thể trách bản thân ngươi bất tài. Ngay cả vợ mình cũng không giữ được. Còn nữa, đừng đến quấy rầy Kỳ Lân Vương nữa. Với tư chất của ngươi, căn bản không có tư cách diện kiến ngài ấy. Nếu ngươi còn dám đến quấy rầy ngài ấy thì đừng trách ta không khách sáo. Không khách sáo với ta. Loại người nửa đêm nửa hôm chạy đến cửa Kỳ Lân Vương là lối om sòm như ngươi, đây mới gọi là quấy rầy Kỳ Lân Vương nghỉ ngơi, chỉ cho kẻ có quyền làm bệnh mà không sợ gì. Sao ngươi lại hai mặt như vậy? Ngươi là thân phận gì? Tiểu thư nhà ta là thân phận gì? Ngươi có thể so sánh với tiểu thư nhà ta sao? Thẩm Kỳ Lân, ta nói cho ngươi biết, đừng có suốt ngày ra vẻ tự cho mình là đúng. Ngươi tưởng ngươi là ai? Lười nói nhảm với các ngươi. Ta còn có việc phải làm. Ngươi, tiểu thư, nhìn hắn xem, loại người tự đại cuồng vọng như thế này, đáng đời là một tên phế vật. Nhưng mà sao hắn lại biết ta đến bái kiến Kỳ Lân Vương? Chắc là đoán mò thôi. Alo, Tống ca, tôi bị người ta bắt nạt rồi. Tên nào không biết điều dám bắt nạt ngươi. Yên tâm, tứ đại gia tộc chúng ta đồng lòng. Tống ca không thể không giúp ngươi. Nói ta nghe, ta thay ngươi dạy dỗ hắn. Kẻ bắt nạt tôi là Thẩm Kỳ Lân. Thẩm Kỳ Lân chính là tên con rể phế vật Lâm gia đó hả? Không thành vấn đề, ta sớm đã ngứa mắt hắn rồi. Đây chẳng phải là Tống đại thiếu gia sao? 2 ngày không gặp, chân què rồi sao? Bớt nói nhảm với ta. Hôm qua tại yến tiệc, ngươi mạo danh quyền hội trưởng thương hội, tát Mã đại tiểu thư 100 cái tát. Có chuyện như vậy sao? Có thì có, nhưng đó là cô ta tự chuốc lấy, đáng đời. Ta vốn nể mặt Lâm thư,
không muốn chấp nhặt với tên phế vật như ngươi. Nhưng ngươi lại không biết điều. Hôm nay ta sẽ dạy dỗ ngươi, tên hỗn xược không biết trời cao đất dày, cho ngươi hiểu rõ. Tứ đại gia tộc không phải là thứ mà tên phế vật vô danh tiểu tốt như ngươi có thể tùy tiện trêu chọc. Như vậy đi, bây giờ ngươi quỳ xuống đây, tự tát mình 1000 cái tát, ta sẽ tha cho ngươi. Hoặc là ngươi tự tát mình 1 vạn cái tát, ta sẽ tha cho ngươi 1 mạng. Chưa có ai dám với Tống Chấn Đỉnh ta láo xực như vậy. Ngươi chán sống rồi. Đợi ngươi ngủm rồi, vợ ngươi sẽ gả cho ta. Anh em, lên. Khoan đã. Sở đại tiểu thư, tôi dạy dỗ một tên phế vật, cô xen vào làm gì? Tống đại thiếu gia, hôm nay có thể nể mặt tôi, tha cho hắn một lần không? Hắn bất quá chỉ là một tên phế vật ở rể Lâm gia. Sở đại tiểu thư, hà tất phải vậy? Chuyện này không cần Tống đại thiếu gia ngài phải bận tâm, ngài chỉ cần thả người ra là được. Được, hôm nay tôi nể mặt Sở đại tiểu thư, hôm nay tôi sẽ tha cho hắn. Nhưng mà lần sau gặp lại tôi thì sẽ không có vận may tốt như vậy nữa đâu. Chúng ta đi. Tiểu thư, tôi nói này, loại người này cô không nên quản hắn. Cũng không biết làm sao, kẻ thù nhiều như vậy, bản thân không có bản lĩnh, còn cứ thích gây chuyện. Vốn đã không muốn mấy người xen vào việc của người khác. Ngươi, bỏ đi, không cần nói nhiều. Thẩm Kỳ Lân, lần này là lần thứ 3 ta giúp ngươi. Chúng ta huề nhau rồi. Từ nay về sau, ngươi mà còn xảy ra chuyện gì thì đừng trách ta không giúp ngươi nữa. Sở San, chúng ta đi. Đầu óc có vấn đề. Tôi cầu xin mấy người lần sau đừng có xen vào việc của người khác nữa. Lạc Thiên Chiến Thần. Cảnh tượng này, Thẩm công tử, Lâm tiểu thư, ta phụng mạnh quốc chủ đến nghênh đón. Mời mọi người theo tôi. Lạc Thiên Chiến Thần, thật sự không dám nhận. Lâm tiểu thư, cô đừng căng thẳng. Quốc chủ rất coi trọng cô. Mời mọi người theo tôi. Thấy chưa? Nếu không phải nhờ Kỳ Lân Vương thì Lâm gia chúng ta làm gì có đãi ngộ này. Phải đấy, gả cho ngươi thật là lãng phí gen tốt của con gái ta. Ta còn có việc, xin phép đi trước. Mấy vị cứ vào trước đi. Chiến thần đi thong thả. Đi thôi. Đây chẳng phải là tên phế vật ở rể Lâm gia sao? Lần trước nể mặt Thẩm tiểu thư, tha cho ngươi, sao còn dám xuất hiện trước mặt ta? Hơn nữa, yến tiệc Ngọc Long chân tu của quốc chủ, ngươi cũng đến tham dự. Ta biết rồi. Ngươi đến để làm mất mặt Lâm gia chứ gì? 2 ngày không gặp, chân đã khỏi rồi sao? Có phải lại muốn bị đánh què không? Hay cho ngươi Thẩm Kỳ Lân, lần trước 2 tên đó quả nhiên là ngươi phái đến, khiến ta phải nằm liệt giường mấy ngày. Hôm nay, nợ mới nợ cũ ta sẽ tính hết với ngươi. Tống thiếu, xin ngài dừng tay. Hôm nay là quốc chủ ban yến tiệc, mong ngài đừng gây chuyện. Mặt mũi của Lâm tiểu thư ta vẫn phải nể, dù sao cũng là người Kỳ Lân Vương để mắt tới mà. Vậy thì ngươi quỳ xuống dập đầu xin lỗi ta, rồi quỳ ở cửa nghênh khách. Gặp ai cũng gọi là ông nội. Chuyện hôm nay ta coi như bỏ qua. Chỉ dựa vào ngươi cũng xứng để ta quỳ xuống dập đầu. Ngươi là cái thá gì? Ta bảo ngươi quỳ xuống, đó là nể mặt ngươi. Thẩm Kỳ Lân, đừng có không biết điều. Nếu không, ta sẽ gọi bảo vệ đuổi ngươi ra ngoài. Lúc đó, xem ngươi còn mạnh miệng được không? Ngươi tin hay không? Hôm nay ngươi không những không động vào một đầu ngón tay ta được, mà còn tự rước họa vào thân. Chỉ dựa vào ngươi, hôm nay nếu ta không làm gì được ngươi thì ta tự mình chạy ra cửa, gọi người đón khách là ông nội tốt lắm, cháu trai, bảo vệ.
Tống thiếu, ngài có gì căn dặn? Tên này trà trộn vào đại sảnh. Hắn căn bản không có tư cách tham gia yến tiệc do quốc chủ ban. Ta lại người đuổi hắn ra ngoài. Vâng. Có người gây rối trong đại sảnh, yêu cầu chi viện. Chính là tên nhóc nhà ngươi, dám gây rối trong yến tiệc của quốc chủ. Ngươi chán sống rồi sao? Thẩm Kỳ Lân, yến tiệc do quốc chủ ban, ngươi lại dám đánh người trong yến tiệc. Ngươi không muốn sống nữa, cũng đừng liên lụy chúng ta. Ngươi mau xin lỗi Tống thiếu đi. Kỳ Lân, ngươi cứ nhún nhường. Xin lỗi đi. Đắc tội Tống thiếu, đối với Lâm gia chúng ta không có lợi. Rõ ràng là tên cặn bã đó khiêu khích tôi trước. Dựa vào đâu bắt tôi xin lỗi? Tống thiếu bảo ngươi làm gì thì ngươi làm nấy. Bảo ngươi xin lỗi thì phải xin lỗi. Tống thiếu chính là đại thiếu gia của Tống gia, thân phận tôn quý. Ngươi lại là cái thá gì? Mau quỳ xuống, dập đầu với Tống thiếu đi. Biết đâu Tống thiếu vui vẻ, còn có thể tha cho tên nhóc nhà ngươi. Tứ đại gia tộc rất ghê gớm sao? Trong mắt ta chẳng là cái thá gì. Ta cũng cho các ngươi một cơ hội. Bây giờ xin lỗi ta, ta có thể tha cho các ngươi một mạng. Ngươi dám nói chuyện với Tống thiếu như vậy? Ngươi thật sự điên rồi. Anh em, đánh cho ta. Tiêu rồi. Tên phế vật này muốn hại chúng ta đây mà. Dừng tay. Ta xem ai dám. Hội trưởng, tên nhóc này gây rối trong yến tiệc, còn cãi lời Tống thiếu. Tôi chuẩn bị xử lý hắn. Đồ hỗn xược. Dựa vào ngươi mà cũng dám động vào Thẩm công tử. Hội trưởng thương hội Trung Châu Tư Cảnh Thiên. Thẩm công tử. Dám đắc tội với Thẩm công tử, ngươi đừng làm đội trưởng bảo vệ nữa. Mau thu dọn đồ đạc, quất xéo cho ta. Hội trưởng, tôi sai rồi, cho tôi thêm một cơ hội đi. Hội trưởng. Thẩm công tử, tôi sai rồi. Ngài đại nhân đại lượng, tha cho tôi lần này. Ta vừa mới cho ngươi cơ hội rồi. Là tự ngươi không biết trân trọng. Còn cần ta lặp lại lời từ hội trưởng nói sao? Cút. Từ hội trưởng, chẳng qua hắn chỉ là một tên phế vật ở rể của Lâm gia mà thôi. Tại sao lại gọi hắn là Thẩm công tử? Câm miệng cho ta, đồ thiển cận. Ngươi dám chọc giận Thẩm công tử, ta xem Tống gia các ngươi truyền đến đời ngươi cũng coi như đến hồi kết thúc rồi. Từ hội trưởng, tôi biết ra lệnh ở địa bàn của ngài quả thật có chút vượt quá giới hạn, nhưng ngài không thể vì chuyện này mà giúp Thẩm Kỳ Lân chứ. Hơn nữa, không có Lâm gia, hắn ta đến cả cơ hội đến đây cũng không có. Tôi đang giúp ngài đấy, giúp ngài đuổi hắn ta ra ngoài. Ngươi đang giúp ta sao? Ngươi muốn hại ta thì có, chuyện của ta không cần ngươi bận tâm. Thẩm công tử, bây giờ yến tiệc sắp bắt đầu rồi, chi bằng chúng ta vào chỗ trước đi. Chuyện này vẫn chưa xong đâu. Vừa rồi là ai nói nếu không đuổi được ta sẽ quỳ ở cửa nghênh khách gọi ông nội? Thẩm Kỳ Lân, ngươi đừng quá đáng. Ta còn quá đáng hơn. Ngươi muốn nghe không? Kỳ Lân, đừng làm lớn chuyện. Tống thiếu, chúng ta không đắc tội nổi. Làm theo lời Thẩm công tử. Mẹ, không ngờ Từ hội trưởng lại có quan hệ tốt với Thẩm Kỳ Lân như vậy, lại bằng lòng vì hắn mà đắc tội với Tống thiếu. Từ hội trưởng, sao có thể vì tên phế vật này mà đắc tội với Tống thiếu chứ? 8 phần là vì nể mặt chị gái của ngươi. Từ hội trưởng, tôi biết đây là địa bàn của ngài, nhưng mà dù sao tôi cũng là đại công tử của tứ đại gia tộc, cũng không phải là loại dễ bị bắt nạt. Từ trước đến nay chỉ có người khác gọi tôi là ông nội, chưa từng có chuyện tôi gọi người khác là ông nội. Ngài ra lệnh cho tôi vẫn chưa đủ tư cách. Ngươi, vậy ta có đủ tư cách không? Chiến thần, ngài không phải đang ở bên cạnh quốc chủ sao? Sao lại đến đây? Cái thứ không biết tự lượng sức mình này, dám đụng chạm đến khách quý của quốc chủ. E là nếu ta không đến cả quốc chủ ngươi cũng dám mắng rồi. Hắn là khách quý của quốc chủ. Lập tức cút ra cửa cho ta, quỳ xuống nghênh khách cho đến khi khách vào hết. Nếu không, đừng trách ta không khách sáo.
Lạc Thiên Chiến Thần, việc này quá mất mặt. Ngài xem có thể thương lượng được không? Cút ngay. Nếu không ta sẽ lập tức bẩm báo quốc chủ, để ngài ấy tự mình xử lý ngươi. Đừng, ngài đừng nổi giận. Tôi đi ngay bây giờ. Đừng quên gặp người phải gọi ông nội đấy. Vâng. Ông nội. Thẩm công tử, mời. Đi lối này. Đi thôi. Tên đó chính là Thẩm Kỳ Lân. Hắn y vợ mình có Kỳ Lân Vương chống lưng, đã làm nhục ta trong tiệc sinh nhật. Dám bắt nạt đàn bà của ta, đúng là chán sống rồi. Bằng Phi Hùng thuộc tứ đại gia tộc. Yên tâm, ta sẽ dạy dỗ hắn cho ngươi. Thẩm Kỳ Lân, ngươi cũng chẳng có thêm cánh tay nào, dám bắt nạt đàn bà của ta. Tao xem hôm nay mày có mấy cái mạng. Lại thêm một tên không biết điều. Ngươi dám mắng Bảng thiếu, mắng hắn thì sao? Ngươi, con gái, chúng ta bây giờ cùng hắn đoạn tuyệt quan hệ, còn kịp không? Đừng tưởng Lâm gia các ngươi có Kỳ Lân Vương chống lưng là ta không làm gì được ngươi. Hôm nay quốc chủ ban yến tiệc, Kỳ Lân Vương nhất định sẽ đến. Đến lúc đó sợ là ngươi còn chẳng biết mình ngụm như thế nào. Ngươi bây giờ cầu xin ta, biết đâu ta vui vẻ sẽ thành người cầu xin, tha cho ngươi một mạng. Dám trước mặt ta lớn tiếng khoác lác. Ngươi là ai? Ngươi nghe cho kỹ đây. Ta chính là Bằng đại thiếu gia của tứ đại gia tộc. Đối phó với một tên phế vật ở rể nho nhỏ vẫn dư sức. Biết điều thì mau quỳ xuống cho ta, nếu không sẽ có lúc ngươi hối hận. Bằng thiếu bớt giận. Kỳ Lân có chỗ nào đắc tội với ngài, ta thay hắn tạ lỗi với ngài. Tạ lỗi, ta nào dám nhận. Ai mà chẳng biết Lâm đại tiểu thư là người Kỳ Lân Vương để mắt tới. Còn tên tiểu tử thối tha này thì, Bằng thiếu gia, lần trước hắn làm tôi mất mặt trước bàn dân thiên hạ, khiến tôi không ngóc đầu lên được, làm tôi ê mặt. Tôi cũng phải cho hắn tự vả vào mặt mình. 100 không, 1000 cái tát. Tát ngay tại đây, tát trước mặt bao nhiêu người này. Đúng, chính là như vậy. Hôm nay quốc chủ ban tiệc yến, ta không muốn làm lớn chuyện. Thế này đi, ngươi cứ tự tát mình 1000 cái trước mặt mọi người. Chuyện này coi như xong. Nếu ngươi không tự tát được, ta tìm người thay ngươi. Cũng không phải là không được. Ngươi là cái thứ gì mà dám động thủ với ta? Ngươi xem ta có dám không? Người đâu? Dừng tay. Sợ đại tiểu thư, chẳng lẽ cô muốn ngăn cản tôi? Bằng đại thiếu gia, quốc chủ ban yến tiệc, ngài vẫn nên an phận một chút thì hơn. Ta nhớ ra rồi. Nếu ta nhớ không lầm, cô và tên Thẩm Kỳ Lân này có hôn ước từ nhỏ phải không? Khó trách cô lại bênh vực tên phế vật ở rể này. Cái gì? Tên phế vật Thẩm Kỳ Lân này lại có hôn ước với Sở đại tiểu thư sao? Đúng vậy, tôi và Thẩm Kỳ Lân từng có hôn ước. Nhưng mà bây giờ tôi đã tự hôn rồi. Tôi và hắn không còn quan hệ gì nữa, đã không còn dây dưa gì nữa. Hôm nay ta phải dạy dỗ tên tiểu tử thối tha này. Sở tiểu thư tốt nhất vẫn là đừng xen vào thì hơn. Nếu không người ngoài nhìn vào sẽ tưởng Sở tiểu thư và hắn tình cũ không rủ cũng tới, vẫn còn vương vấn đó. Ngươi đừng có nói bậy. Tên Thẩm Kỳ Lân này không có bản lĩnh, lại còn vô dụng, không có một chút ưu điểm nào. Đã không nói đến nhân vật chính hôm nay là Kỳ Lân Vương. Cho dù là Đông Phương Chiến Thần, hắn cũng chẳng bằng 1/1000. Đối với loại người như vậy, có gì mà phải lưu luyến. Thẩm Kỳ Lân ơi là Thẩm Kỳ Lân, thấy rõ một người phụ nữ sắp chạy mất, lại có người muốn tự hôn với ngươi. Phế vật vẫn là phế vật. Đến mức này rồi mà còn như vậy, tôi cũng thấy xấu hổ thay ngươi. Bàng thiếu gia nói chuyện, xin hãy chú ý một chút. Ta sẽ không ly hôn với Kỳ Lân. Lâm đại tiểu thư này thật si tình, thật không ngờ tới. Nếu Sở đại tiểu thư không còn nhúng tay nữa, vậy thì hôm nay người hãy ngoan ngoãn làm theo lời ta nói. Nếu không thế nào?
bái kiến quốc chủ. Đứng dậy đi. Quốc chủ. Tên Thẩm Kỳ Lân này thấy người mà không quỳ, hắn đáng được xử tử. Xin người hãy nghiêm trị hắn, trừng phạt. Quốc chủ thứ tội. Kỳ Lân lần đầu tham gia yến tiệc lớn thế này, không hiểu lễ nghi, mong người đừng trách tội hắn. Không hiểu lễ tiết cũng là không đúng. Hơn nữa còn nói ra những lời đại nghịch bất đạo, đáng lẽ phải đem hắn ra ngũ mã phanh thây. Người vu khống. Quốc chủ, xin người đừng nghe hắn nói bậy. Nói cái gì vậy? Dám láo xược với ta? Người cứ đợi mà ngủ đi. Đây chính là kết cục của việc đắc tội với ta và Bàng thiếu gia. Lạc Thiên Chiến Thần, ngươi có phải đánh nhầm người không? Sao ngươi lại đánh ta? Ngươi phải bị đánh chính là ngươi, Bàng Phi Hùng. Ngươi dám nói hắn đại nghịch bất đạo. Ta thấy ngươi là chán sống rồi. Vị này chính là người chinh chiến ngoại bang nhiều năm, bảo vệ lãnh thổ Trung Châu của ta, Kỳ Lân Vương. Kỳ Lân Vương? Sao lại là hắn ta? Hắn ta chính là Kỳ Lân Vương. Không ngờ hắn ta chính là Kỳ Lân Vương. Trời ơi, Thẩm Kỳ Lân lại là Kỳ Lân Vương. Mẹ, trước đây con nói hắn như vậy, chắc chắn hắn ghi hận rồi. Giờ phải làm sao? Cái miệng thối của ta. Kỳ Lân chính là Kỳ Lân Vương. Vậy nên chuyện Tế Minh chủ tặng ta quà đều là do Kỳ Lân sắp xếp. Sao có thể? Thẩm Kỳ Lân, kẻ luôn bị ta coi thường, sao có thể là Kỳ Lân Vương? Hắn là Kỳ Lân Vương. Vậy ta là cái gì? Một trò cười sao? Cái gì? Sao hắn có thể là Kỳ Lân Vương? Hắn rõ ràng là tên con rể phế vật Lâm gia. Sao không có thể chứ? Người đắc tội với Kỳ Lân Vương, đáng bị xử tử. Thuộc hạ hạng Hoài Vũ bái kiến Kỳ Lân Vương. Kỳ Lân Vương, những thứ ngài cần đều đã chuẩn bị xong. Đứng dậy đi. Bàng đại thiếu gia, vừa rồi chẳng phải muốn cho ta 1000 cái tát sao? Giờ tin rồi chứ? Còn ngươi, dám sỉ nhục vợ ta, còn sai người lấy mạng ta. Hai người các ngươi thật to gan. Kỳ Lân Vương, Kỳ Lân Vương, ta sai rồi. Ta không nên láo xược với người. Ta không dám nữa đâu. Xin người tha cho ta. Ta thật sự không biết ngài chính là Kỳ Lân Vương đại nhân. Nếu ta biết thân phận của ngài, cho dù có mượn tôi 10.000 lá gan, tôi cũng không dám đâu. Kỳ Lân đại nhân, là cô ta. Chính là người đàn bà này. Cô ta ở giữa xúi giục mới khiến tôi bất kính với ngài. Chính là cô ta tội đáng bị xử tử. Không những đắc tội với phu nhân của ngài mà còn muốn động thủ với ngài nữa. Là cô ta đáng bị xử tử. Ngươi đang nói cái gì vậy, Bàng Phi Hùng? Rõ ràng là chính ngươi thấy Kỳ Lân Vương không vừa mắt, bây giờ lại đổ hết lên đầu ta. Kỳ Lân Vương đại nhân, trước đây là tôi có mắt như mù, đã đắc tội với ngài, xin ngài tha cho tôi. Kỳ Lân Vương đại nhân, hai người cấu kết với quỷ môn, mưu hại Kỳ Lân Vương, tội đáng bị xử tử. Người đâu, lôi chúng xuống cho ta. Kỳ Lân Vương đại nhân cứu mạng. Cứu mạng. Kỳ Lân Vương đại nhân, xin hãy tha mạng. Kỳ Lân, con đúng là con rể tốt của ta. Mẹ đã sớm nhìn ra rồi. Con và Thư Nhi đúng là trời sinh một cặp, quá xứng đôi. Có được con rể tốt như con, quả thật là tổ tiên phù hộ cho Lâm gia chúng ta mà. Sao ta nhớ trước đây có người nói ta không bằng cái tên Tống thiếu gia kia nhỉ? Lúc đó mẹ tuổi cao, đầu óc lú lẫn rồi. Con rể tốt, người đại nhân đại lượng, đừng chấp kẻ không có kiến thức này. Chấp làm gì chứ? Anh rể, anh và chị tôi thật là xứng đôi vừa lứa. Có anh rể như anh, tôi thật là may mắn ba đời, hạnh phúc quá. Người gọi ta là gì? Anh rể. Bây giờ mới biết gọi anh rể sao? Anh rể, trước đây chắc em còn nhỏ không hiểu chuyện.
Anh nể mặt chị thì đừng chấp em nữa. Nể mặt Lâm Thư, chuyện trước đây coi như bỏ qua. Anh dậy muôn năm. Kỳ Lân, chàng thật sự là Kỳ Lân Vương sao? Ta đã nói với nàng rồi, chưa bao giờ lừa nàng. Lâm gia tiểu thư, có ta đích thân làm chứng, nàng còn không tin sao? Xin lỗi Kỳ Lân, thiếp lẽ ra nên tin chàng. Thư nhi, chúng ta là vợ chồng, nàng vĩnh viễn không cần phải xin lỗi ta. Xin lỗi quốc chủ, lại làm náo loạn yến tiệc của ngài rồi, lấn lướt chủ nhà. Không sao, Kỳ Lân Vương đã lập được đại công cho Trung Châu ta. Ta vốn định nhân yến tiệc này đích thân chủ trì hôn lễ cho hai người. Thư nhi, ta lấy danh nghĩa Kỳ Lân Vương mà thề với nàng, ta sẽ dùng cả đời để bảo vệ nàng. Gả cho ta nhé. Thẩm Kỳ Lân, hôm nay là ngày quốc chủ ban yến tiệc cho Kỳ Lân Vương, ngươi lại dám cướp hào quang của Kỳ Lân Vương, thật quá đáng. Quốc chủ đại nhân, thần kiến nghị lập tức áp giải hắn xuống địa lao, trừng phạt nặng nề. Quốc chủ đại nhân, chỉ cần ngài ra lệnh, thần sẽ lập tức áp giải hắn ra ngoài. Vô lễ. Ngươi có biết hắn là ai không? Hắn là ai? Kỳ Lân Vương. Cái gì? Tên phế vật Thẩm Kỳ Lân này, ngoài cái tên ra thì có điểm nào giống Kỳ Lân Vương chứ? Không thể nào. Hỗn xược, dám bất kính với Kỳ Lân Vương. Người đâu? Giải hắn xuống cho ta. Thư nhi, gả cho ta, nàng có bằng lòng không? Ta bằng lòng. Chúc mừng. Tốt, thật tốt quá. Thì ra Thẩm Kỳ Lân mà ta trà đạp bấy lâu nay lại chính là người mà ta hết lần này đến lần khác tìm kiếm Kỳ Lân Vương. Uổng công ta cứ nghĩ hắn không xứng với mình, lại chính miệng từ chối. Hôn ước lẽ ra ta mong đợi nhất, tất cả những gì nàng ta đang có lẽ ra phải là của ta. Chính ta đã tự tay bóp nát hạnh phúc của mình. Về sau hối hận thì đã muộn rồi. Vân Lam tuyệt đối không hối hận. Ta thật sự rất hối hận. Từ nay về sau, nàng chính là duy nhất của ta. Ta sẽ bảo vệ nàng, che chở cho nàng suốt đời suốt kiếp.